예, 잠깐 기도하겠습니다. Vậy thì chúng ta cùng cầu nguyện và bắt đầu ạ. 살아계시며 역사하시는 아버지 하나님 너무나 Chúng 감사드립니다. con thực lòng dâng lời cảm tạ ơn Đức Chúa Trời là đấng làm việc và hàng sống. 우리에게 생명을 주시고 우리에게 인생을 허락하신 주님 너무나 감사드립니다. Chúng con thực sự cảm tạ ơn Chúa vì đã ban cho chúng con cuộc đời và sinh mạng. 우리가 인생을 더욱 잘 살 수 있도록 우리 인생의 목적과 또 이유를 알려주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài cho chúng con biết mục đích và lý do của cuộc sống chúng con để cho chúng con có thể sống một cuộc đời có ý nghĩa hơn. 이번 성경 강연회를 통해서 우리가 진리에 대해서 분명히 알 수 있도록 도와주시기 Xin 원합니다. Chúa giúp đỡ để thông qua đợt hội thảo Kinh Thánh lần này chúng con có thể biết rõ về chân lý. 오늘의 한 시간의 모든 말씀도 주님께 부탁을 드립니다. Mọi thì giờ hôm nay cũng xin giao phó lên cho Chúa. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 히브리서 한번 찾아보시죠. 성경 있으신 분들. Những ai có Kinh Thánh chúng ta cùng tìm sách Kinh Thánh Hebrew ạ. 히브리서 11장입니다. Hebrew đoạn 11 ạ. 히브리서 11장 Hebrew đoạn 11 ạ. 6절입니다. Câu 6 ạ. 믿음이 없이는 기쁘시게 못하나니 하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것과 또한 그가 자기를 찾는 자들에게 상 주시는 이심을 믿어야 할지니라. Không có đức tin thì không thể nào làm hài lòng Đức Chúa Trời. Vì người nào đến gần Đức Chúa Trời phải tin rằng Ngài thực hữu và Ngài là đấng ban thưởng cho những ai tìm kiếm Ngài. 예, 믿음이라는 것은 Đức tin à? 분명한 대상과 분명한 내용이 있는 겁니다. Có đối tượng cụ thể và nội dung cụ thể ạ. 예, 어떤 사람들은 오해해서 믿는다라고 하는 말을 교회 다닌다는 말로 사용하는 경우도 있거든요. Cũng có trường hợp hiểu lầm rằng từ tin được sử dụng là những người phải đi hội thánh à? 예, 그거랑 믿음이라는 것은 좀 다릅니다. Cái đấy nó khác với lại đức tin à? 예, 그래서 어떤 걸 믿으세요? 이렇게 물어보면 Khi mà hỏi mình rằng bạn đang tin điều gì à? 당황하는 경우도 있거든요. Cũng có những trường hợp bị bối rối à? 예, 내가 교회는 다니고 내가 성경을 읽지만 내가 정확히 구체적으로 무엇을 알고 믿고 있는지 모르는 경우도 있어요. Cũng có trường hợp mặc dù bản thân đang đi hội thánh và đang học sách Kinh Thánh ạ, nhưng bản thân lại không biết rõ mình đang học điều gì và bởi điều gì mà mình tin ạ. 그래서 이 성경 안에는 이 믿음의 내용이 기록되어 있는 겁니다. Ở trong sách Kinh Thánh có ghi chép nội dung về đức tin à? 예, 여기 이 한 구절에서는 Ở trong câu ở đây à? 우리가 꼭 믿어야 되는 믿음의 순서가 나와 있는데 Ở đây có nói đến nội dung và thứ tự mà chúng ta nhất thiết phải tin à? 예, 반드시 그가 계신 것을 믿어야 된다는 Đó là chúng ta phải tin rằng Ngài thực hữu à? 예, 그리고 그가 자기를 찾는 자들에게 상 주시는 이심을 믿어야 하는 겁니다. Và phải tin rằng Ngài là đấng ban thưởng cho những ai tìm kiếm Ngài à? 예, 먼저 믿음을 갖기 전에 Trước khi mà mình đem theo đức tin à? 교회를 다니기 이전에 Trước khi mà mình đến hội thánh à? 어떤 걸 확인해 봐야 됩니까? Thì mình phải xác minh điều gì trước 예, đó à? 하나님이 정말 계시는지를 알아야 돼요. Mình phải biết rõ xem là thực sự Đức Chúa Trời có tồn tại hay không ạ? 하나님이 계시지 않는다면은 Còn nếu như mà không có Đức Chúa Trời tồn tại à? 우리가 성경을 배울 필요도 없고 Thì chúng ta cũng không cần phải học sách Kinh Thánh à? 교회를 다닐 필요도 없는 겁니다. Chúng ta cũng không cần phải đi hội thánh à? 예. 그러나 하나님은 확실히 존재하시잖아요. Tuy nhiên, thực sự là có ông trời, có Đức Chúa Trời tồn tại đúng không ạ? 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와 이 성경이 곧 내게 대하여 증거하는 것이로다. Các ngươi tra cứu Kinh Thánh vì nghĩ rằng trong đó có sự sống đời đời, chính Kinh Thánh làm chứng về ta. 예. 이 성경은 누구에 대한 말씀입니까? Sách Kinh Thánh là lời nói về ai ạ? 예, 하나님에 대한 말씀이야. Kinh Thánh là lời nói về ông trời, 예, tức là Đức Chúa Trời ạ. 여기서는 정확하게는 예수님에 대한 말씀이지만 Câu này chính xác hơn là chỉ về Đức Chúa 이 Giêsu ạ. 성경은 여호와의 책이고 여호와를 증거하는 책입니다. Sách Kinh Thánh được gọi là sách của Đức Giê-hô-va và là sách chứng minh về sự tồn tại của đấng đó. 그래서 이 성경에는 도덕적인 이야기가 물론 그런 것도 있습니다. 그것만 기록되어 있는 것이 아니고 Ở trong Kinh Thánh đương nhiên là cũng có nội dung ghi chép về mặt đạo đức, nhưng không phải chỉ có mỗi vậy à. 예, 일단 우리가 성경은 사실이라는 것을 분명히 아셔야 됩니다. Mà đầu tiên chúng ta phải xác minh rõ xem là sách Kinh Thánh là sự thật hay không ạ. 제가 몇 가지 좀 재밌는 사건들을 말씀드릴게요. Thầy sẽ chia sẻ cho mọi người một vài sự kiện thú vị ạ. 예, 영국에서 가장 유명한 정유 회사는 BP라는 회사입니다. Công ty dầu mỏ nổi tiếng nhất ở bên Anh đó là công ty dầu mỏ BP à. 예, 석유 아시죠? 석유. Mọi người biết dầu mỏ không ạ? 이 석유를 사용하는 그런 사용처가 많은데요. Cũng có rất nhiều nơi sử dụng dầu mỏ ạ. 이 석유가 개발된 지 얼마 안 됐습니다. Việc mà phát triển dầu mỏ
thì chưa được bao lâu ạ. 그래서 가장 먼저 이제 석유가 개발된 것이 1900년대 초거든요. Và 1908년? trong cuộc Bách và cái thời điểm mà bắt đầu phát triển dầu mỏ đầu tiên là vào những năm 1908 ạ. 이란에 슬레이만이라고 하는 그 지역이 있습니다. Ở bên Iran có một khu vực gọi là Sleiman, 이게 là một 이제 BP라는 영국 회사에서 여기서 이제 석유를 개발하게 되거든요. công ty BP của Anh ạ, thì đã phát hiện ra hố dầu mỏ lớn ở tại đây ạ. 예, 그런데 뭐라고 하죠? Và ở trong này thì có nói là gì ạ? 예, 성경에서 힌트를 얻어서 개발을 시작한 거예요. Lý do họ khai thác và tìm kiếm được dầu mỏ đó là nhận sự gợi ý từ nội dung trong sách Kinh Thánh ạ. 그 창세기에 보면은 Bởi vì trong Kinh Thánh Sáng Thế Ký có nội dung như này. 이 역청이라는 단어가 나옵니다. Trong Kinh Thánh Sáng Thế Ký có nói đến từ nhựa chai ạ. 예, 노아가 방주를 만들 때도 방주를 방수 처리하기 위해서 역청을 발랐습니다. Lúc mà Noe đóng tàu thì ông cũng đã sử dụng nhựa chai làm chất chống thấm để chát lên tàu ạ. 여기 시딤 골짜기에는 역청 구덩이가 많은지라. Ở trong câu Kinh Thánh này có ghi thung lũng Sidim, ở đó có rất nhiều hố nhựa chai. 이게 역청이거든요. Đây chính là nhựa chai ạ. 예, 이게 석유 찌꺼기입니다. Đây chính là những cái bã của dầu mỏ ạ. 예, 우리 도로에 깔린 아스팔트 있잖아요. Cái nhựa đường mà chúng ta đang rải ở trên đường phố đấy ạ. 예, 이걸로 만드는 겁니다. Nó được sử dụng để làm nhựa đường à. 근데 이 사람들이 성경을 읽다가 역청이 나온다고 하니까 Và khi mà người ta đọc Kinh Thánh thấy có xuất hiện từ nhựa chai à. 여기 석유가 있는가 보다. Và người ta đoán rằng chắc là ở đây có dầu mỏ. 그리고 거길 개발해서 석유를 발견해낸 거예요. Và sau đó họ đến đó để nghiên cứu địa hình và cuối cùng đã phát hiện ra dầu mỏ ở đấy ạ. 물론 석유를 찾는 데는 오랜 시간이 걸렸습니다. đương nhiên 9년 정도 걸렸거든요. để có thể tìm kiếm được dầu mỏ ở đây họ đã mất 9 năm để khai phá ạ. 그런데 석유를 찾았어요. Tuy nhiên họ đã tìm thấy được dầu mỏ từ gợi ý ở trong Kinh Thánh 그리고 ạ. 미국에서 가장 유명한 정유회사는 스탠다드라는 회사인데요. Và công ty dầu mỏ nổi tiếng nhất ở Mỹ tên là Standard. 여기 이제 스탠다드 회사가 다 갈라져가지고 여러 현재의 지금 정유회사가 탄생된 겁니다. Và từ công ty Standard này có chia làm nhiều nhánh công ty con và hiện tại đang hình thành rất nhiều công ty con từ công ty 이 Standard. 스탠다드 오일 회사도 어떻게 석유를 찾았냐면 Và công ty Standard này cũng đã tìm thấy dầu mỏ bằng cách nào đây ạ? 여기 출애굽기 2장에 보면은 Ở trong sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 2 ạ. 모세가 갈대 상자에 이렇게 담겨져서 그 파라오 공주의 딸이 파라오의 딸 공주가 발견하는 장면들이 나오잖아요. Ở trong đó có xuất hiện nội dung là Môi-se được giấu trong một cái thúng và thả trôi sông đến với lại công chúa của Pharaoh ạ. 거기도 역청이 나오거든요. Và trong đó cũng xuất hiện từ nhựa chai ạ. 그래서 이 역청이 나와 있는 그 지역을 가서 조사를 한 겁니다. Và sau đó họ đã đến địa điểm khu vực được nói đến là có nhựa chai ở đây và điều tra. 실제로 석유를 발견하게 됐고요. Và trên thực tế nhờ vậy mà họ đã tìm thấy 그리고 dầu mỏ ạ. 우리 시대에 Và trong thời đại của chúng ta, 20년 전에요. 20 năm trước đây ạ, 또 석유가 발견이 됐는데 họ lại phát hiện ra dầu mỏ nữa ạ. 이게 2004년 신문입니다. Đây là bài báo vào năm 2004 ạ. 역시 여기서도 성경에서 영감을 받아서 석유전을 발견했다 이렇게 돼 있는데 Và quả nhiên rằng họ đã nhận được linh cảm từ Kinh Thánh mà phát hiện ra mỏ dầu ạ. 이스라엘 유전 개발 업체에 기바트 올람이라는 회사가 있습니다. Có một công ty phát triển dầu khí của Israel tên là Givot Olam ạ. 성경에서 영감을 받아서 Họ đã nhận được cảm thúc từ Kinh Thánh 유전을 발견했다. và phát hiện ra một mỏ dầu quy mô lớn. 이게 영국의 BBC 방송국에서 방송한 겁니다. Và đây chính là nội dung được đưa tin bởi đài truyền hình BBC của Anh Quốc ạ. 거대한 유전을 발견했다. Phát hiện mỏ dầu khổng lồ. 원래 지금까지 이스라엘은 자원이 없었어요. Trước đó Israel thì không có nguồn tài nguyên à. 그래서 다 수입해야 돼요. Bởi vậy nên họ đều phải nhập khẩu à. 이 기바트 올람 회사고요. 이 Đây là công ty. 사장입니다. 사장. Đây chính là giám đốc của công ty Givot Olam à. 루스킨이라고 하는 사장님. Đây ông tên là Luskin à. 이 사람은 어떤 성경을 통해서 석유를 발견했냐면 Và thông qua nội dung kinh thánh nào mà ông đã nhận biết được có dầu mỏ ở đây ạ? 신명기에 보면은 Ở trong phục truyền lận lệ ký ạ. 모세가 이스라엘 백성들을 향해서 축복하는 장면이 나옵니다. Có xuất hiện nội dung Môi-se đã chúc phước cho dân Israel à. 각 지파별로 이스라엘 12지파가 있잖아요. Ông đã chúc phước cho các bộ tộc của Israel và các- Israel có 12 bộ tộc 각 à. 지파별로 이렇게 축복을 해줍니다. Ông đã chúc phước cho từng bộ tộc của Israel à. 그런데 아셀이라고 하는 지파에게는 Tuy nhiên đối với bộ tộc A-se ạ, 발이 기름에 잠길 거라고 이야기했거든요. Môi-se đã nói rằng đối với dân tộc này sẽ được dầm chân trong dầu à. 그러니까 이 성경 학자들은 이거를
올리브 기름이다 이렇게 이제 해석을 했었어요. Các nhà học giả trước đây thì đã phân tích nội dung này, chắc là đây là dầu ô liu ạ. 근데 기버트 올람의 그 루스키는 이거 이 석유인 것 같은데 그걸 좀 찾기를 원했습니다. Nhưng mà Luskin là ông đã suy nghĩ rằng có vẻ như đây là dầu mỏ chứ không phải là dầu kia, nên ông đã đi tìm kiếm 그리고 스불론 지파에는 어떻게 축복을 해줬냐면 Và đối với bộ tộc Zabulon thì Môi-se đã chúc phước như thế nào ạ? 모래에 감추인 보배를 흡수하리로다 이렇게 했습니다. Ông đã nói rằng kho tàng ẩn giấu trong cát 지금 좀 더워서 졸리신가요? Mọi người đang 문을 다- tại vì nóng nên là 문을 다 열어놔야 될 것 같은데. đây là buồn ngủ đúng không ạ? 자, 이스라엘은요. Ở Israel 지파별로 다 땅이 나눠져 있어요. đất của họ được chia ra theo từng bộ tộc 이게 이스라엘 지도거든요. Đây chính là bản đồ của Israel 영어로 돼 있긴 한데 Mặc dù nó đang được ký hiệu bằng tiếng Anh 예, 여기가 갈릴리 바다 호수고요. Đây là hồ Galilee 여기 사해 바다. Và đây là biển chết 여기가 지중해거든요. Còn đây là biển Địa Trung Hải 여기가 아셀 지파 땅이에요. Đây là đất của bộ tộc Ase 그리고 여기 스불론 땅입니다. Còn đây là đất của bộ tộc Zabulon 그런데 Tuy nhiên 이제 크파르사바라고 하는 곳에서 ở tại khu vực Kparu Saba 엄청난 양의 유전이 발견이 된 거예요. họ đã phát hiện ra một hố dầu tự nhiên rất lớn 이게 2004년입니다. Và họ phát hiện vào năm 2004 그런데 그 발견된 위치를 한번 보셔요. Và mọi người nhìn vào vị trí đã phát hiện ra hố dầu mỏ này xem 여기가 이제 사해 아셀 지파가 Đây là bộ tộc Ase 여기 갈릴리 호수거든요. 여기가 Đây là hồ Galilee 여기가 Đây 갈릴리 호수. hồ Galilee 예. 북동쪽이죠. Nằm ở phía 북서쪽이죠. Tây Bắc đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 북서쪽에 아셀 지파가 있는데 그 Ở phía Tây 땅에서 Bắc có bộ tộc Ase và đúng 예. ở tại địa điểm này 대규모 유전이 발견이 된 겁니다. họ đã phát hiện ra một mỏ dầu lớn nhất lịch sử 그리고 이스라엘 땅에 엄청난 양의 셰일가스가 발견이 됐어요. Và ở tại Israel họ cũng đã phát hiện ra khố khí ga rất lớn 그 đầu dạ 이제 크파르사바의 아래쪽에 쉐펠라라고 하는 곳에서 엄청난 양의 셰일 석유가 발견이 됐는데 Ở Shephala ở phía nam của Israel họ cũng đã phát hiện ra một hố dầu đá phiến rất lớn 크파르사바에서 남쪽에 쉐펠라라는 곳이 있어요. nằm ở phía nam của Kufasa đó chính là Sephra 여기 셰일가스가 뭐냐면 và cái dầu đá phiến này là gì 이 땅 속에 보면 이제 여러 지층들이 있잖아요. Ở dưới đất của chúng ta thì có nhiều địa tầng 예, 거기 셰일층이라는 게 있습니다. 셰일층. Và ở dưới đó thì có một tầng đó chính là tầng đá phiến 여기 이제 모래로 이루어진 지층이거든요. Đây chính là địa tầng được hình thành bởi cát 여기에 이제 석유가 있는 거예요. Và ở đây người ta đã phát hiện ra dầu mỏ 근데 셰일 가스는 Nhưng mà dầu đá phiến 이런 식으로 돼 있어요. nó được hình thành như thế này 이게 뭐 석유라든지 가스가 이렇게 모여 있는 게 아니고 Không phải là nó tụ dầu vào cùng một chỗ như thế này 막 이렇게 사이사이에 이렇게 들어가 있단 말이에요. Mà nó là xen kẽ nhiều chỗ như là rễ cây 그러니까 그거를 알고 있어도 파낼 수가 없어요. 왜냐하면 기술이 있어야 돼. Nên là cho dù họ có phát hiện ra là có dầu mỏ thì cũng không có thể khai thác được nếu như không có kỹ thuật 근데 우리 시대는 그 기술이 개발이 돼가지고요. Bây giờ người ta đã trong thời đại của chúng ta người ta đã phát triển cái công nghệ có thể khai thác 셰일 석유를 엄청난 양의 그 셰일 석유와 가스를 채취하고 있어요. Nên là hiện nay họ đang khai thác cái lượng dầu đá phiến rất là lớn 그런데 또 역시 보셔요. Nhưng mà quả nhiên mọi người nhìn xem địa điểm 시펠라 지역의 위치가 Địa điểm của Shephala 갈릴리 호수에서 서쪽이잖아요. nằm ở phía tây của hồ Galilee đúng không ạ? 여기 수불론 땅이거든요. Đây chính là đất của Zabulon 수불론은 모래에 감추어진 보배를 흡수하리로다. Zabulon đã được chúc phước là sẽ có báu vật được giấu trong cát đúng không ạ? 너무 신기하죠? Rất là thần kỳ đúng không ạ? 모래에 감추어진 보배. Báu vật giấu trong cát 야, 이게 우리 시대에 발견이 된 거예요. Điều này đã được phát hiện trong thời đại của chúng ta đấy ạ. 엄청난 양의 자원이 Một nguồn 발견됐어요. tài nguyên rất lớn đã được phát hiện 사우디아라비아가 유전 제일 많이 갖고 있는 나라거든요. Hiện nay quốc gia có nhiều dầu mỏ nhất đó chính là Ả Rập Saudi 근데 그 엄청난 양의 가스와 석유가 발견이 된 겁니다. Cái trữ lượng dầu mỏ lớn thứ hai họ tìm kiếm được 예. là ở tại Israel 이 성경이 종교 경전이라면은 Nếu như mà sách Kinh Thánh chỉ đơn giản là một cuốn sách của một tôn giáo 예, 이런 정확한 내용들이 발견될 수가 없죠. thì không thể nào mà tìm kiếm được những cái điều chính xác như vậy trên thực tế đúng không ạ? 뭐 이런 게 한두 가지가 아닙니다. Và những điều như thế này thì không phải chỉ 그래서- có một, hai chỗ ở trong Kinh Thánh 아직 남아 있을지도 몰라요.
Chưa biết chừng là vẫn còn những chỗ hố dầu mỏ chưa được khai phát đấy ạ. 잘 읽어보세요. Nên mọi người hãy đọc kỹ kinh thánh nha. 여기 석유가 어디 있나. Mọi người phải tìm xem là dầu mỏ có ở đâu ạ. 예. 이사야 41장을 Chúng 보겠습니다. ta cùng mở sang sách Ê-sai đoạn 41 ạ. 이사야 41장 Ê-sai đoạn 41 ạ. 21절입니다. Câu 21 ạ. 나 여호와가 말하노니 너희 우상들은 소송을 일으키라. 야곱의 왕이 말하노니 너희는 확실한 증거를 보이라. Đức Giê-hô-va phán, hãy trình bày vụ kiện của các ngươi. Vua của Gia-cốp phán, hãy đưa ra lý lẽ của các ngươi. 예, 여호와가 우상들에게 한번 소송해 보자라고 말합니다. Đức Giê-hô-va đang nói với các tượng thần rằng hãy đưa ra một vụ kiện. 예, 요 구절을 좀 설명을 드릴게요. Để thầy giải thích cho mọi người câu này ạ. 여호와는 Giê-hô-va 하나님의 이름이에요. là tên của ông trời ạ. 예, 그래서 사람들이 저를 목사님이라고 부르지만 Giống như mọi người mặc dù gọi thầy là mục sư ạ, 예, 제 이름은 따로 있죠. nhưng thầy vẫn có tên riêng 제 đúng không ạ? 이름은 엄문국입니다. Tên của thầy là ông Mung Cúc ạ. 예, 그래서 하나님도 마찬가지예요. Thì Đức Chúa Trời cũng vậy ạ. 베트남에서 옴쩌이라고 부르고 Như ở Việt Nam mình thì gọi là ông trời ạ. 득주쩌이라는 것은 천주님이란 뜻이에요. Đức Chúa Trời có nghĩa là 하늘의 주인이란 là 뜻이에요. chủ nhân của bầu trời ạ. 예, 그러니까 하나 다 비슷합니다. Cách gọi mặc dù hơi khác nhau nhưng mà đều là chỉ về một đấng ạ. 한국에서도 Ở bên Hàn Quốc ạ, 예, 하나님을 유일하신 분 할 때 하나님이라고 부르고요. khi mà gọi là đấng duy nhất ở đây là chỉ về Đức Chúa Trời ạ. 또 천주교에서는 득주쩌이라고 불러요. 천주님 이렇게 부르는 거예요. Ở bên Thiên Chúa giáo thì gọi là Đức Chúa Trời ạ. 그래서 이 여호와는 하나님의 이름입니다. 이름. Jehovah chính là tên của Đức Chúa Trời 이 ạ. 뜻은요. Ý nghĩa của tên này ạ, 스스로 있는 자다라는 뜻이에요. có nghĩa là đấng tự hữu ạ, 스스로 있는 자. đấng tự tồn tại ạ. 이 세상의 모든 신은요. Mọi thần ở trên đời này ạ 만들어진 신이에요. đều là thần được tạo ra. 그래서 성경에 우상을 말할 때는 Bởi vậy nên khi trong Kinh Thánh nói về tượng thần ạ, 자기 손가락으로 짓고 자기 손가락으로 만든 것이다 이렇게 말해요. là chỉ về những thần được tạo ra bằng tay, bằng chân ạ. 이 여호와는요 하늘을 창조하신 하나님이다 이렇게 말합니다. Nhưng Đức Chúa Trời là đấng sáng tạo ra các tầng trời ạ. 그리고 유일하신 분이요 나 외에는 다른 이가 없느니라. Và Đức Chúa Trời khẳng định rằng ta là thần duy nhất, ngoài ta ra không có thần nào khác. 이 우주 만물을 창조했을 뿐만 아니라 Đức Chúa Trời không chỉ sáng tạo ra trời đất vũ trụ ạ, 나를 태 속에서 만드신 자가 그도 만들지 아니하셨느냐? mà đấng tạo dựng tôi trong dạ mẹ tôi không dựng nên họ sao? 나를 태 속에서 만드신 자 Đấng tạo dựng tôi trong bụng mẹ tôi 네, 누굽니까? là ai ạ? 창조주. Là đấng sáng tạo, là Đức Chúa Trời đúng không ạ? 네. 부모님이 우리를 낳아주셨습니다. Ba mẹ thì đẻ ra mình ạ. 네. 네, 그것은 만든 것이 아니라 Cái đấy không phải là cha mẹ tạo ra mình ạ, 유전 법칙에 의해서 mà là cha mẹ sinh ra mình dựa theo quy luật của tự nhiên ạ. 우리를 낳아주신 거예요. 그죠? Là cha mẹ đẻ ra mình, sinh ra mình thôi đúng không ạ? 왜냐면 부모는요 만들 능력이 없어요. Bởi vì ba mẹ mình thì không có khả năng có thể sáng tạo ra. 부모가 눈을 만들겠습니까? 손가락을 Có 만들겠습니까? phải là cha mẹ mình sáng tạo ra đôi mắt của chúng ta hay đôi chân của chúng ta không ạ? 그렇죠. 짐승도 새끼를 낳거든요. Động vật cũng sinh con à? 예, 짐승이 만든 게 아니잖아요. Nhưng không phải là do con động vật đó nó đã sáng tạo ra con của mình à? 나를 만드신 분이 있는 겁니다. Có đấng tạo ra con 그리고 người mình à? 그분은요 진짜 신이에요. Và đấng đó là thần thực sự à? 조물주라 그러죠? Gọi là đấng tạo hóa đúng à? 우리가 부르는 쩌이어이 부르는 그분이에요. Chính là đấng mà chúng ta hay gọi là trời ơi đấy à? 그죠? Đúng không ạ? 그분은 한 분입니다. 우리 Đấng đó chỉ có một thôi à? 육신의 아버지가 한 분인 것처럼 Giống như cha đẻ của chúng ta thì có một người thôi à? 한 분이에요. Thì Đức Chúa Trời, 이 thần duy 세상에- nhất cũng chỉ có một thôi à? 이 세상에 신이 얼마나 많은지 아십니까? Mọi người có biết là trên đời này có biết bao nhiêu thần tượng không ạ? 과연 누가 무엇이 진짜일까? Thế nhưng mà trong số đó đâu mới là thần thực sự à? 그런데 하나님은요. Nhưng Đức Chúa Trời còn nói 아무 사람도 보지 못하였고 또 볼 수 없는 자신이. là đấng chưa người nào thấy hoặc có thể thấy được. 와, 저는 이거 너무 신기하더라고요. Thầy thấy câu này rất thần kỳ à? 하나님은 보이지 않아요. Đức Chúa Trời
chúng ta không thấy được à? 하나님 보이지 않는 이유 있죠. Có những lý do mà chúng ta không có thể thấy được Đức Chúa Trời à? 하나님은 영이시기 때문에 Vì Đức Chúa Trời là linh à? 영은 살과 뼈가 없는 겁니다. Linh thì không có thịt và xương à? 그리고 하나님 너무 크신 분이기 때문에 Và vì Đức Chúa Trời là đấng rất to lớn à? 또 하나님은요 거룩하신 분이에요. Và Đức Chúa Trời là đấng rất thánh khiết à? 여기 가까이 가지 못할 빛에 거하신다고 그랬죠. Ở đây có nói rằng Ngài ngự giữa ánh sáng, không ai có thể đến gần được. 이건 하나님의 거룩하심을 나타내는 겁니다. Đây là bày tỏ về sự thánh khiết của Đức Chúa Trời à? 우리 사람은 죄가 있기 때문에 Vì con người của chúng ta thì có tội lỗi à? 하나님께 직접 나아갈 수가 없어요. Nên mình không có thể nào mà trực tiếp đi đến với Đức Chúa Trời à? 바로 죽어버린다고 말씀하셨습니다. Chúa đã nói rằng nếu như mà mình ngay lập tức đến với Đức Chúa Trời thì chỉ có 그래서 chết à? 하나님은 우리를 만나주지 않으시는 거예요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời không cho chúng ta gặp trực tiếp Ngài à? 그리고 사람의 눈은 Và mắt của con người chúng ta 불완전하거든요. thì không hoàn hảo à? 네? 우리 눈으로 다 볼 수 있는 게 아닙니다. Không phải bằng mắt của chúng ta mà có thể thấy tất cả mọi thứ đâu ạ. 학자들은요 보이지 않는 것이 78%다 이렇게 얘기를 해요. Các nhà học giả nói rằng những điều mà mắt chúng ta không thấy được chiếm 78%. 보이지 ạ. 않는다고 없는 것이 아니에요. Nhưng không phải vì không thấy mà không có đâu ạ. 보이지 않는 건 너무 많습니다. Có rất nhiều cái tồn tại nhưng chúng ta không thấy ạ. 네, 냄새도 안 보여요. Mùi chúng ta cũng không thấy ạ. 소리도 분명히 소리가 이렇게 전달되는데 안 보여요. Âm thanh mặc dù chúng ta thấy là chúng ta nghe rằng có cái âm thanh ạ nhưng mà không có thấy được ạ. 와이파이 Hay như sóng wifi ạ. 있잖아요. Có đúng không ạ? 안 보여요. Nhưng chúng ta không thấy ạ. 마음도 Tấm lòng cũng vậy ạ. 양심도 Lương tâm cũng vậy ạ. 하나님이요 일부러 가려놓으신 거예요. Đức Chúa Trời cố tình che đi những điều đó ạ. 여러분 여기 우리 얼굴에도 벌레들이 많이 산다는 거 아십니까? Mọi người có biết là trên mặt của chúng ta có rất nhiều những con bọ đang sinh sống không ạ? 실제로 모낭충이라는 게 있어요. Có trên mặt của chúng ta thực tế tồn tại những con trùng mô nang ạ. 이게 모든 사람들 다 있어요. Tất cả ai cũng có con này ạ. 이게 사람들이 잘 때 이 밖으로 나와가지고요 짝짓기도 하고 Người ta nói rằng vào ban đêm khi chúng ta ngủ ạ thì những con này nó sẽ bò ra khỏi mặt chúng ta và giao phối với nhau ạ. 그런데 그런 게 보이면 어떻게 살겠어요? Nhưng nếu như chúng ta có thể thấy được những con đó thì chúng ta có sống nổi không ạ? 같이 밥 먹을 수 있겠어요? Chúng ta có thể ăn cơm cùng với nó trên khuôn mặt mình không ạ? 징그러워서 못 먹는다. Có lẽ rằng ghê quá chúng ta không nuốt nổi cơm đâu ạ. 하나님이 우리 마음을 다 가려놓으셨습니다. Đức Chúa Trời đã che đi những cái mà chúng ta không nên thấy ạ. 예, 일부러 그렇게 하신 거예요. Đức Chúa Trời cố tình làm như vậy ạ. 우리가 서로 마음을 다 볼 수 있으면요 Nếu như mà chúng ta có thể thấy được tấm lòng của nhau chẳng hạn 못 산다니까요. thì chúng ta không thể sống nổi ạ. 우리 마음이 얼마나 더러운 게 많습니까? Trong tấm lòng của chúng ta có nhiều điều vấy bẩn biết bao ạ. 하나님은 우리를 위해서 보이는 것과 보이지 않는 것을 구분해 놓으신 거예요. Đức Chúa Trời đã cố tình tạo ra, phân biệt ra những cái chúng ta có thể thấy được và những cái chúng ta không thấy được ạ. 당신은 창조주가 누구인지 아십니까? Bạn có biết ông trời là ai? 예. 이 제단은 어떤 반터 신의 này. 제단입니까? Bàn thờ này là bàn thờ của ai ạ? 이게 서부 지역에 가면요 Ở khu vực miền Tây ạ. 옴저이 제단이 많이 있어요. Ở đó thì họ có rất nhiều những bàn thờ ông Thiên ạ, tức là ông 집집마다 trời đấy ạ. 있더라고요. 집집마다. Nhà nào cũng có ạ. 근데 형상이 없어요. Nhưng mà ở trên bàn thờ ông Thiên ạ thì lại không có hình tượng ạ. 이게 집집마다 있다니까요. Nhà nào cũng có bàn thờ ông Thiên ở ngoài sân ạ. 이거 어떤 신의 제단입니까? Rồi sau đó thầy có hỏi chủ nhà rằng là bàn thờ này của nhà mình là thờ ai đấy ạ? 옴저이 제단이라는 Thì mọi người nói là thờ ông Thiên, thờ ông trời ạ. 이 성경이 맞구나. Thì thầy mới thấy là đúng là kinh thánh, rất là đúng ạ. 너무 신기한 거예요. Rất là thần kỳ ạ. 우리 한국에도 이 기독교가 들어온 지가 한 170년 정도 됐거든요. Cơ đốc giáo vào trong Hàn Quốc đã được khoảng 170 năm rồi ạ. 근데 그때 이제 선교사들이 들어가서 깜짝 놀랐어요. Nhưng lúc đó khi các nhà truyền giáo nước ngoài vào trong Hàn Quốc có một điều khiến họ kinh ngạc ạ. 왜냐면 한국 사람들이 기독교가 안 들어왔는데 Thấy rằng mặc dù trước đó cơ đốc giáo chưa vào Hàn Quốc 하나님을 알고 있는 거예요. nhưng mà người dân ở đây đã biết về Đức Chúa Trời 그리고 rồi ạ. 하나님한테 제사 지내고 Và họ dâng tế lễ lên cho Đức Chúa Trời ạ. 여기 이제 하나님에게 제사 지내는 제단이었거든요. Đây chính là bàn thờ dâng tế lễ lên cho Đức Chúa Trời ạ. 역시나 형상이 없습니다. Và quả nhiên ở trên bàn thờ này cũng không có hình tượng ạ. 야, 진짜 신기하다. Thực sự rất là thần kỳ ạ. 저도 이렇게 베트남 와서 보니까 Và khi mà thầy ở lập trường qua Việt Nam cũng vậy ạ. 다 옴저이를 믿는 거예요. Thầy thấy là người Việt Nam ai cũng tin ông trời ạ. 절에 다니는 사람도 옴저이를 믿고 Kể cả người đi chùa cũng tin ông trời ạ. 예? 종교가 없는 사람도 Người 옴저이를 không có 믿고 tôn giáo cũng tin ông trời ạ. 그리고 얼마나 우상 만드는 거 좋아해요. Và con người của chúng ta thì thích làm ra những cái thần tượng, hình tượng biết bao ạ.
택시를 타도 거기 우상이 있고 Đi trên taxi cũng thấy trên xe là để nguyên cái ông thần ở trên đấy 가게에 ạ. 들어가도 우상이 있는데 Vào trong cửa hàng thì cũng có thấy để thần ở bên 왜 dưới đất ạ. 여기에는 형상이 없냐고요. Thế nhưng mà tại sao ở trên bàn thờ ông Thiên lại không có hình tượng ạ? 그게 정확한 거예요. Nhưng điều này rất chính xác ạ. 하나님은 형상이 없거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời thì không có hình 그리고 tượng hình 하나님은 hài ạ. 형상을 만들지 말라고 하셨어요. Nên Đức Chúa Trời đã nói là đừng có tạo ra hình hài của ta. 자, 이런 게 우상입니다. Những cái này chính là hình tượng ạ. 이 사람들이 자기 손으로 만들어요. Con người dùng tay để đục đẽo nó ạ. 근데 성경에 재밌는 말씀이 있더라고요. Nhưng trong Kinh Thánh có một câu rất thú vị ạ. 이 나무로 사람들이 뭘 만듭니다. Người ta dùng gỗ để làm ra điều gì đó ạ. 근데 나물 가지고로 이제 불도 피우고 Dùng gỗ người ta cũng để sưởi ạ. 이제 음식도 만드는데 Rồi dùng gỗ để nấu cơm ạ. 그 똑같은 나무로 우상도 만든다는 Nhưng 거예요. cùng là khúc gỗ đó, có người lại đem đi điêu khắc làm hình tượng ạ. 네. 똑같은 나무로 Cùng chỉ là một khúc gỗ thôi 그 ạ. 웃기잖아요. Rất mắc cười đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 근데 이 우상 만드는 사람이 그런 말을 해요. Nhưng mà những người mà tạo ra cái hình tượng này thì họ có nói như thế này ạ. 처음에 만들 때는 그냥 네. 나무예요, 나무. Đầu tiên lúc mà đục đẽo cái khúc gỗ này thì nó chỉ 그리고- là một khúc gỗ thôi ạ. 뭐 나무고 돌인데 Hay là đá ạ. 근데 딱 만들고 나잖아요. Nhưng sau khi mà đục đẽo tạo thành cái hình khối hoàn thể rồi ạ, 그러면 기분이 이상하대요. thì cái cảm giác của người này cảm thấy nó rất là kỳ lạ. 뭐가 섬뜩한 느낌이 드는 거예요. Cảm giác giống như cái này nó có một cái gì đó rất là lạnh, rất là sợ ạ. 이렇게 사람이 만든 것이 신이 되는 게 아니고요. Không phải là bởi vì con người đục đẽo ra làm ra như thế này rồi sau đó cái đó biến thành thần đâu ạ. 이 귀신이 많이 있습니다. Mà là 세상에. khi con người tạo ra cái này thì 근데 ở trên trái đất này có rất là nhiều ma 그 quỷ ạ. 귀신은 섬김 받는 걸 너무 좋아해서 Và ma quỷ rất thích được thờ phượng ạ. 이런 우상 속에 다 들어가는 Nên 거예요. khi mà con người tạo ra những hình tượng này thì ma quỷ đi vào trong đó ạ. 어떤 분들 보니까 회사 들어갈 때 딱 우상에 이향 피우고 이거 하더라고. Thầy thấy là có người là đi đến công ty buổi sáng ra thì thắp hương rồi vái lạy trước thần tượng như thế 그걸 này ạ. 귀신들이 너무 좋아해요. Và điều đó là điều mà ma quỷ rất thích ạ. 자, 이 썩어지지 아니하는 하나님의 형상을 썩어질 사람과 금수와 버러지 형상의 우상으로 바꾸었느니라. Kinh Thánh còn có câu như này ạ. Họ đã đổi vinh quang của Đức Chúa Trời bất diệt để lấy hình tượng của loài người hư nát hoặc của chim muông, thú vật hay loài bò sát. 믿는 그런 종교들이 Ở 이렇습니다. trong này có ghi chép cho chúng ta biết là những chủng loại thần mà con người hay tin là như thế này ạ. 사람을 믿는 종교도 있고 Cũng có tôn giáo là tin con người ạ. 짐승, Hay là tin động 또 vật, 뭐 벌레 tin 새. bọ, tin chim. 이런 거를 믿어요. Họ tin những chủng loại như vậy. 대표적으로 인도에 가면은 Và thực tế ở bên Ấn Độ ạ, 소를 믿으면 소. họ tin vào bò ạ. 소가 신이에요, 신. Họ tin rằng bò là thần ạ. 이게 소똥인데 Mà đây là phân bò ạ. 소똥 축제도 하고. Ở Ấn Độ họ đã có lễ hội bôi phân bò nữa ạ. 이게 Những người này liên tục 이 ném thứ gì đó vào 소똥입니다, nhau. 소똥. Đây chính Tưởng là là phân bùn, bò ạ. nhưng thực ra lại là phân bò. Đây là lễ hội ném An phân thế bò này. Orehaba, được tổ chức vào cuối dịp lễ hội Diwali của Ấn Độ giáo. Tại ngôi làng Gomathapura, rất đông người tham gia đã tụ tập để ném phân bò vào nhau và tha lên người. Trong cộng đồng Ấn Độ giáo, nơi con bò được tôn thờ là linh thiêng, tồn tại một quan niệm mê tín cho rằng việc tham gia ném phân bò sẽ giúp chữa khỏi bệnh tật. 네. 그리고 오줌도 먹는 사람들이 Và 있어요. cũng có những người uống cả nước tiểu bò ạ. 그러니까 이걸 마시면은 당뇨병이 낫는다라고 믿어요. Họ tin rằng uống nước tiểu bò thì sẽ khỏi bệnh tiểu đường ạ. 인터넷에 가면은 살 수 있어요. Và trên internet có thể mua được đấy ạ. 오줌입니다, 이게. Đây là nước tiểu của bò ạ. 이게 좀 종교가요. Tôn giáo ạ. 과학적이지 못할 때가 많아요. Có nhiều cái nó rất không mang tính khoa học ạ. 인도에서 한번 열차가 탈선돼서 사고가 났는데 Có một lần tàu hỏa ở bên Ấn Độ đã bị chật khỏi đường ray ạ. 원인이 소 때문에. Nguyên nhân là vì con bò ạ. 이거 참 안타까운 거예요. Đây là một điều rất đáng tiếc ạ. 선로에 소가 있으니까 그것을 치고 갈 수가 없는 거예요. 신이니까. Khi mà thấy con bò đang ở trên đường ray mà họ thì không thể đâm bò vì đối với họ bò là thần ạ. 예. 어리석은 거죠. Đây là cuối cùng đã xảy ra một tai nạn tang thương. Đây là 돼지. điều rất là ngu xuẩn đúng không ạ? 돼지신도 있고 Cũng có thần heo ạ, 또 뱀신도 있습니다. thần rắn à, 예. 곤충신도 있어요. còn có thần côn trùng nữa ạ. 예. 쇠똥구리는 신이었다. Bọ hung từng là một vị thần. 예. 이게 이제 이집트에서는요. Ở Ai Cập ạ, 요 태양신으로 쇠똥구리를 섬겼습니다. họ thờ bọ hung làm thần mặt trời ạ. 그래서 뭐 일본에는 반딧불도 섬기고요. 반딧불이 이렇게 불. Và ở bên Nhật Bản còn thờ đom đóm nữa ạ. 그 곤충을 섬기는
나라도 많이 있어요. Có rất là nhiều quốc gia thờ bọ côn trùng ạ. 그리고 사람을 섬기는 종교도 많이 Và cũng 있죠. có nhiều tôn giáo thờ con người đúng không ạ? 예, 대표적으로 불교입니다. Tiêu biểu là Phật giáo ạ. 예, 불교를 처음 창시한 사람이 석가모니죠. Người mà sáng tạo thành lập ra đạo Phật đầu tiên đó chính là Phật Thích Ca Mâu Ni 이분이 ạ. 2600년 전에 지금의 네팔입니다. 거기서 태어나신 분이에요. Người này được sinh ra cách đây 2.600 năm trước tại khu vực bây giờ gọi là Nepal ạ. 근데 부처는 자기가 신이라고 말한 적이 없어요. Nhưng mà Phật chưa bao giờ nói mình là thần ạ. AI한테 물어보면은 Khi mà hỏi AI ạ, 부처는 신입니까? Phật có phải là thần không? 네, 부처는 신이 아닙니다. AI trả lời Phật không phải là thần. 이 아함경이라는 책이 있습니다. Và trong cuốn 아함. Tạp Adham ạ, 이게 이제 부처님의 가르침을 모아놓은 건데요. ở đây là sách ghi chép nội dung mà Phật dạy ạ. 여기 당신은 신입니까? 물어보는 장면이 나와요. Ở trong này có một cảnh mà có người hỏi Phật rằng ngài có phải là thần không? 아니라고 해요. 아니라고. 나 Và ông 신이 trả 아니야. lời rằng không, ta không phải thần. 이런 거 책 한번 사서 읽어보세요. Mọi người hãy thử mua cái cuốn sách này và đọc xem ạ. 네. Có đấy 신이 ạ. 아니라고 나옵니다. Ông nói rằng mình không phải thần ạ. 부처도 한 명의 인간이다. Phật cũng chỉ là một con người. 예, 스님들이 이야기합니다. Đây là chia sẻ của những nhà sư ạ. 부처님을 신격화하는 것은 부처에 대한 이해 부족이다. Việc thần thánh hóa Phật và cầu xin phúc là do thiếu hiểu biết về Phật. 그러니까 부처님은 신이 아니라 깨달은 인간이다 이 말이에요. Phật không phải là thần mà là một người đã giác ngộ thôi ạ. 이 부처님도요. Kể cả Phật ạ. 부처님 왜 돌아가셨냐면 80세에 돌아가셨거든요. Mọi người có biết tại sao Phật đã qua đời không ạ? Phật đã qua đời vào năm 80 tuổi ạ. 예. 부처의 제자 중에 춘다라는 사람이 있습니다. Có một trong những môn đệ của Phật ạ. 예, 그 제자가요. 그 돼지고기를 요리를 해서 드렸는데 Người này đã nấu thịt lợn và đưa lên cho Phật ăn ạ. 식중독에 걸렸어. Nhưng mà 상한 lúc 음식인 đó 거예요. Phật đã bị ngộ độc thực phẩm vì cái thịt lợn đấy là thịt lợn hỏng ạ. 그래서 80세에 돌아가셨거든요. Nên là vì ăn cái đấy xong nên là đã qua đời vào năm 80 tuổi 아니 đấy ạ. 부처님도 고기 드셨다니까요. Đến cả Phật còn ăn thịt đấy ạ. 지금 이제 불교도들은 이 채식하면은 천국 갈 수 있다라고 이야기하는 경우도 있어요. Mà bây giờ những người theo đạo Phật cũng có những người chia sẻ rằng nếu ăn chay thì được lên thiên đàng ạ. 부처님도 드셨습니다. Mà Phật ngày xưa còn ăn thịt ạ. 부처님은 한 분이 아니고요. Mà Phật không phải chỉ có một đấng đâu ạ. 총 6분 정도 됩니다. Mà tổng cộng có khoảng 6 đấng ạ. 부처라는 이름의 뜻은 Phật. 깨달은 자다라는 뜻이에요. Cái từ Phật có nghĩa là người giác ngộ ạ. 그리고 이제 보살이라는 그런 그 호칭도 쓰잖아요, 불교에서. Và ở bên Phật giáo còn sử dụng cái danh hô là Bồ Tát nữa đúng không ạ? 보살은 깨달음을 구하는 자라는 뜻이에요. Bồ Tát là những người tìm kiếm sự giác ngộ ạ. 그래서 이제 죽은 그 돌아가신 분들을 섬기는 그런 종교들도 있습니다. Cũng có những tôn giáo là tôn thờ những người đã khuất ạ. 그리고 살아있는 사람 섬기는 데도 있어요. Mà cũng có nơi là thờ người còn sống hả? 네팔에 가면요. Ở bên Nepal ạ. 그 쿠마리라고 하는 그 살아있는 그 여자 아이를 신으로 삼습니다. Ở bên Nepal có thờ một đứa trẻ còn sống và gọi là những Kumari ạ. 그리고 티벳에 가면요. Ở trên đài Tibet ạ. 티벳도 불교 국가거든요. Tiberia. Ở quốc gia Tiberia cũng là một quốc gia thờ đạo Phật ạ. 거기는 환생을 강조해요. Ở bên đó thì nhấn mạnh về việc là 그래서 cải tử hoàn sinh ạ. 여기 이 꼬마 아이가 Cái đứa trẻ này ạ. 이제 부처님이 환생했다라고 믿는 거예요. Người ta tin rằng nó là sự hồi sinh của Phật ạ. 그러니까 사람들이 이 아이를 만나서 경배한다니까요. Người ta đã gặp đứa trẻ 긴 này và 기다림 bước cúi 끝에 lại ạ. 등장한 어린 남자아이. 그가 바로 신도들이 말하는 살아있는 부처님입니다. 이 아이가 지금 제대로 말도 배우지 못한 3살배기 아이가 정말 중생을 구제하러 온 고승일까요? 예, 웃기죠? Rất là mắc cười đúng không ạ? 그 티벳의 지도자가 달라이 라마라는 사람이에요. Và người mà đứng đầu ở trong đạo Phật ở Tây Tạng, người đó đấy. 달라이 라마라는 사람이에요. Ở đây là người này tên là Đạt Lai Lạt Ma. 티벳 불교의 지도자, 티벳의 지도자입니다. Chính là người dẫn đầu của Phật giáo Tây Tạng ạ. 근데 이 사람도 이제 자기가 환생한다라고 얘기를 해요. Và người này cũng nói là mình sẽ được hồi sinh lại. 근데 티벳을 지배하고 있는
그 나라가 중국이거든요. Nhưng mà quốc gia đang cai trị ở Tây Tạng đó chính là Trung Quốc à? 근데 중국이 이렇게 얘기합니다. Mà Trung Quốc thì lại nói như thế này à? 아, 이제 달라이 라마가 환생하는 것은 중앙 정부의 평가와 승인을 거쳐야 한다. Những hóa thân tái sinh của các vị Phật sống quan trọng như Đạt Lai, Lạt Ma và Ban Thiền Lạt Ma phải trải qua sự đánh giá và phê chuẩn của chính quyền trung ương. 중국에서 환생자도 이렇게 관리를 해요. Ở Trung Quốc còn quản lý cả những người mà hoàn sinh nữa. 그래서 이 우상들은요, 이 세상에 이런 종류의 그런 종교들이 있는 거예요. Tức là ở trên thế gian có nhiều những tôn giáo, chủng loại tôn giáo như thế này à? 성경은 말합니다. Và Kinh Thánh có nói rằng 천지를 짓지 아니하는 신들은 망하리라. những thần này không dựng nên trời và đất, chúng sẽ bị tiêu diệt. 예, 이 사람들이 기독교를 싫어하는 이유 중에 하나는 Một trong những lý do mà người ta ghét Cơ đốc giáo, 이 기독교는 너무 배타적이다라고 그래요. người ta suy nghĩ rằng Cơ đốc giáo là Cơ đốc rất là một tôn giáo rất là chỉ có mình thôi ạ, chỉ biết 왜 mình thôi 다른 종교는 틀렸다고 얘기하냐? ạ. Mà tại sao lại nói tôn giáo khác là sai ạ? 예, 그런데 진리이기 때문에 그런 거예요. Tuy nhiên là vì có chân lý nên mới khẳng định nói như vậy ạ. 진리는 유일할 수밖에 없어요. Bởi vì chân lý thì chỉ có duy nhất là một thôi ạ. 부모에게 그 어떤 아이가 있다고 해보죠. Ví dụ như có một đứa trẻ ạ. 어떤 아이가 Và đứa trẻ này ạ 이웃집 아저씨 너무 좋아해. rất là thích chú hàng xóm ạ. 가지고 막 뭐 이웃집 아저씨가 그냥 우리 아버지였으면 좋겠다. Thích đến mức mà suy nghĩ rằng ước gì chú kia là ba của mình. 그 집에서 계속 사는 거예요. Mà liên tục cứ nhảy sang nhà chú hàng xóm chơi và ở đó ạ. 근데 그 아저씨가 보니까 Nhưng mà chú đấy ạ 사기꾼이야, 사기꾼. lại là một kẻ lừa đảo à. 아이한테 막 이상한 먹을 수 없는 것들을 줘요. Và liên tục cho cậu bé này ăn những cái món đồ không được ăn à. 아이한테 잘못된 걸 가르쳐 줘. Và dạy những điều sai trái cho đứa trẻ này à. 그러면 진짜 아버지의 마음이 어떨까? Nếu vậy thì bố đẻ của đứa trẻ này mà biết điều này thì sẽ làm gì à? 화가 나는 거예요. Sẽ rất là nổi cáu đúng không ạ? 아이가 잘못된 길로 가고 있거든. Tại vì con của mình thì lại đang đi sai đường à. 하나님의 마음을 한번 생각해 보세요. Thế thì mọi người hãy thử suy nghĩ đến tấm lòng của ông trời 우리를 xem ạ. 만드신 분이 정말 있다면 Nếu như thực sự có đấng mà tạo ra mình à. 야, 사람들이 막 똥을 바르고 Thấy cái hình ảnh con người đi lấy phân của động vật bôi lên người. 그러면 막 화가 나지 않겠어요? Nếu vậy thì chẳng nổi cáu hay sao ạ? 하나님이 우리를 피조물을 사랑하시는데 Đức Chúa Trời thì yêu những tạo vật như chúng ta. 이런 모습을 보면 못 참으시는 거예요. Nhưng khi nhìn thấy những hình ảnh như thế này thì Ngài không có thể 그래서 chịu nổi à. 과격한 말씀을 하시는 겁니다. Bởi vậy nên Ngài mới nói những lời rất mạnh mẽ à. 천지를 짓지 아니한 신들은 망하리라. Những thần này không dựng nên trời và đất, chúng sẽ bị tiêu diệt. 왜냐하면 천지를 지은 신이어야만 진짜 신이거든요. Bởi vì chỉ có thần dựng nên trời và đất mới là thần thực sự à. 나머지는 다 사람을 망하게 하니까. Còn tất cả những cái khác à thì đều làm con người bị hủy hoại thôi à. 그래서 이렇게 얘기하는 거예요. Bởi vậy nên Chúa mới nói như thế này à. 너희 우상들은 소송을 일으키라. Hãy trình bày vụ kiện của các ngươi. 소송이라는 것은 재판하자인 거예요. Vụ kiện có nghĩa là hãy đưa ra kiện tụng à. 재판하면은 결론이 나오죠. Khi đưa ra kiện tụng thì sẽ có kết quả đúng không ạ? 누가 범인인지 딱 나옵니다. Đưa ra kết luận được biết ngay ai là phạm nhân à. 재판할 때 필요한 것은 증거예요. Và để có một phiên tòa được diễn ra thì cần có chứng cứ à. 확실한 증거가 있으면요. Nếu như có chứng cứ rõ ràng à 거짓말할 수가 없습니다. thì không thể nói dối à. 이사야 43장 10절에 보면은 Ở trong Ê-sai đoạn 43 câu 10 à. 이는 너희로 나를 알고 믿으며 돼 있죠? Ở đây có nói rằng để các con được biết và tin ta. 예. 확실히 알고 믿는 거예요. Mình phải biết chính xác rồi mới tin chính xác được à. 무조건 믿는 게 아니에요. Chứ không phải là cứ tin một cách vô điều kiện đâu à. 믿을 만한 내용이 확실해야 믿을 수 있죠. Phải có nội dung tin chính xác, rõ ràng thì mình mới tin được à. 예. 사람도요. 모르면 못 믿습니다. Con người thôi ạ. Nếu như mà mình không biết rõ người kia mình cũng không tin được ạ. 예. 오늘 저 처음 보신 분도 계시잖아요. Ở đây cũng có những người lần đầu tiên gặp thầy đúng không ạ? 제가 100만 동만 빌려달라고 하면은 어떨까요? Ví dụ như thầy bảo với người đó rằng họ cho thầy mượn 1 triệu thì được không ạ? 빌려줄 수 있으시겠어요? Mình có liệu rằng có thể cho thầy mượn không ạ? 못 빌려주죠. Không thể cho thầy mượn đúng không ạ? 예. 모르는데. Bởi vì đâu có biết thầy là người như thế nào đâu ạ. 그죠? Đúng không ạ? 모르면 못 믿어요. Không biết thì không tin được đâu ạ. 근데 알면 Nhưng nếu như mà mình biết à, 저를 잘 아시는 người nào mà biết rõ thầy 더이상한테 빌려달라고 하면 빌려주죠 당연히 제가. 아니 빌려주시겠죠. ví dụ như là thầy Sáng là người biết rõ thầy ạ thì đương nhiên là sẽ cho thầy mượn đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 알면 믿을 수가 있는 거예요. Biết thì có thể tin à? 그쵸. Đúng không ạ? 자, 이 믿음이라는 것이 Đức tin ạ.
자, 이 미신이라는 말도 있고 맹신이라는 말도 있습니다. Đối với từ tin thì có từ mê tín và từ lòng tin mù quáng ạ. 이 미신이라는 말을 한자로 보면요. Cái từ mê tín ở trong tiếng Hán ạ. 이게 이제 길이라는 뜻이고요. Cái từ này là con đường ạ. 그리고 이게 방향을 말하는 겁니다. Từ này là chỉ về phương hướng ạ. 사방, 팔방. Bốn phương, tám hướng. 길을 알지 못하고 믿는 것. Cái việc mà mình tin mà lại không biết đường mà cứ tin ạ. 그게 미신이에요. Thì cái đó gọi là mê tín ạ. 맹신은요, 눈을 가리고 믿는 거예요. Còn lòng tin mù quáng là che mắt mà tin ạ. 이게 이제 눈이거든요. Cái từ này là con mắt ạ. 그리고 이게 망한다라는 뜻입니다. Từ này là từ tiêu vong ạ. 눈이 망한 채로 믿는 거. Mình con mắt mà của mình bị hỏng rồi nhưng mà mình lại cứ trong trạng thái đó mà tin ạ. 하나님은 성경은 무조건 믿으라는 말이 없어요. Còn trong sách Kinh Thánh thì không có một từ nào nói với chúng ta rằng hãy cứ tin một cách vô điều 이는 kiện ạ. 너희로 나를 알고 믿으며 이랬습니다. Mà Kinh Thánh nói với chúng ta là để các con được biết và tin ta. 너희는 확실한 증거를 보이라 그랬죠? Hãy đưa ra lý lẽ của các người. 어떤 증거입니까? Vậy thì lý lẽ chứng cứ gì ạ? 밑에 부분에 이렇게 쭉 Ở 나옵니다. phía đằng sau có nói ạ. 장차 당할 일을 우리에게 진술하라. Hãy để chúng đến gần và nói cho chúng ta biết điều sẽ xảy đến. 또 이전 일에 어떠한 것도 구하라. Và hãy nói những điều đã có từ trước. 우리가 연구하여 그 결국을 알리라. Để chúng ta biết các ngươi là thần. 장래사를 보이며 후래사를 진술하라. Hoặc nói cho chúng ta biết những gì sắp xảy đến hoặc những việc sẽ xảy đến sau này. 또 복을 내리든지 화를 내리라. Cũng hãy ban phước hoặc giáng hỏa. 그래서 장차 당할 일, Những chuyện sẽ xảy ra sau đời này 미래 일이에요. là những chuyện tương lai ạ. 예. 그리고 장래사, 후래사 Những chuyện sau này 다 미래의 일이죠. là những chuyện tương lai đúng không ạ? 예. 그래서 이 장래사는 가까운 미래를 말하는 거고요. Những điều sắp xảy đến là chỉ về tương lai gần ạ. 후래사는 먼 미래를 얘기를 하는 거예요. Còn những việc sẽ xảy đến sau này là nói về tương lai xa. 그래서 이 사람의 운명도 Vận mệnh của con người cũng vậy ạ. 우리의 미래가 있고 Chúng ta có tương lai 그리고 신후사, 죽음 이후의 일이 있거든요. và chúng ta còn có cả việc sau khi chết ạ. 예. 예, 그런 것들이 다 기록이 돼 있는 겁니다. Trong Kinh Thánh có ghi chép những điều đó ạ. 오늘은요. Ngày hôm nay ạ, 남은 시간은 우리가 과거 일을 한번 알아볼 거예요. ở thời gian còn lại của ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về những chuyện đã xảy ra trong quá khứ ạ. 왜 하나님은 과거의 일을 자신을 나타내는 증거로 사용하셨을까? Tại vì sao ông trời lại sử dụng những việc đã xảy ra ở trong quá khứ làm minh chứng cho sự tồn tại của mình ạ? 왜 그러냐면 Tại vì sao ạ? 사람들은 과거를 알 수가 없어요. Bởi vì con người thì không biết được về quá khứ xa xưa ạ. 예. 우리가 아는 과거는 Nhưng quá khứ mà chúng ta biết ạ, 역사의 기록이 발견되고 거기까지만 아는 거예요. chúng ta chỉ có thể biết về những lịch sử còn ghi chép để lại thôi ạ. 베트남의 역사도요. Ví dụ như lịch sử Việt Nam ạ. 예, 이게 베트남 역사입니다. Đây là lịch sử Việt Nam ạ. 베트남의 시작은 방랑국이에요. Thời điểm bắt đầu nước Việt Nam là từ thời Văn Lang ạ. 그래서 베트남이 이제 공식적으로 시작된 게 2800년 정도 됐다라고 하거든요. Người ta nói rằng việc mà quốc gia Việt Nam được hình thành chính thức bắt đầu từ cách đây 2.800 năm trước ạ. 근데 이 반란국을 누가 세웠냐? Và nhà nước Văn Lang này do ai xây dựng đã? 흥붕이에요. 흥붕. Vua Hùng à? 네, 그래서 우리 4월 9일 날 그 음력으로 쉬잖아요. 4월 달에. Bởi vậy nên vào ngày mùng 10 tháng 3 chúng ta vào âm lịch ạ. Mùng 10 tháng 3 ạ. tháng 봐요? 네. 그 흥붕이 탄생일 때 쉬잖아요. 그죠? Vào ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch thì chúng ta được nghỉ vì cái ngày kỷ niệm giỗ tổ Hùng Vương đúng không ạ? 그 흥붕이 어디서 태어난지 아십니까? Mọi người có biết là vua Hùng được sinh ra ở đâu ạ? 아래에서 태어나잖아요. Sinh ra từ trong trứng đúng không ạ? 여기서 태어난 거예요. 그래서. Được sinh ra từ đây ạ. 자, 랑롱권과 어우권가 있었습니다. Đã từng có Lạc Long Quân và Âu Cơ ạ. 예, 이게요. 이 대월사기라고 하는 베트남에서 가장 오래된 역사책에 나오는 내용이에요. Nội dung này được xuất hiện ở trong cuốn Đại Việt Sử Ký, là cuốn sách lịch sử lâu đời nhất ở Việt Nam ạ. 그래서 이 두 사람이 결혼을 해서 100개의 알을 낳죠. Hai người này đã kết hôn với nhau và đẻ ra 100 trứng đúng không ạ? 그런데 이 두 사람이 이혼했다는 거 아십니까? Nhưng mà mọi người có biết là hai người này đã ly hôn không ạ? 이유는 성격 차이. Lý do là khác biệt tính cách ạ. 왜? 랑롱권은 물의 부족이에요. Tại vì Lạc Long Quân là thuộc bộ tộc nước ạ. 어우권은 산의 부족이고. Còn Âu Cơ là thuộc bộ tộc núi ạ. 그래서 베트남의 이혼의 역사가 여기서부터 Bởi 시작해요. vậy nên lịch sử ly hôn của Việt Nam là bắt đầu từ đây ạ. 근데 이런 거는요. Những cái này ạ,
믿을 수 없죠. Chúng ta không thể tin được đúng không ạ? 왜 믿을 수 없습니까? Tại vì sao mình không thể tin được ạ? 사람은 알을 낳을 수도 없고 Tại vì con người không thể đẻ trứng rồi ạ. 알에서 태어날 수도 없는 Và 거예요. con người cũng không thể nào mà ra từ 네. trứng được ạ. 오래된 나라들은 Nhưng những quốc gia lâu đời ạ, 다 이런 건국 신화를 갖고 있어요. đều có thần thoại dựng nước ạ. 한국도 마찬가지입니다. Hàn Quốc cũng vậy thôi ạ. 그 한국에 이제 김씨 중에 한국에 김씨가 많잖아요. Ở bên Hàn Quốc có nhiều người họ Kim ạ. 그 김씨의 조상 중에 한 분은 알에서 나왔어요. Người ta nói rằng một trong những tổ tiên của Hàn Quốc, họ Kim này đã sinh ra từ trứng ạ. 그 사람들이 길 가다가 큰 금괴를 발견을 했는데 Người ta đang đi đường thì thấy một 아, cái 알이 아니구나. 금이네. 금. không phải là trứng ạ, mà là phát hiện một cái người ở trong một cái hòm 근데 vàng 그 ạ. 금괴 속에 아이가 있는 거예요. Ở trong cái hòm vàng đấy lại có một đứa trẻ ạ. 그래서 그 아이의 이름을 김알지 아이라는 뜻이거든요. 김아이라고 지었단 Và 말이에요. tên đứa trẻ đó đã được đặt là Kim nhỏ ạ. 그게 김씨의 시조예요. Đó chính là sự bắt đầu của họ Kim ạ. 예. 뭐 김씨 여러 여러 본 적이 여러 곳이 있죠, 그죠? 예. 하여튼 여러 김씨가 있는데 그 중에 하나가 그렇습니다. Nói chung là có nhiều những câu chuyện dựng nước như vậy ạ. 자, 이 성경에는 많은 사람들이 신화가 기록되었다 이렇게 생각을 하는데요. Cũng có nhiều người suy nghĩ rằng sách Kinh Thánh chỉ là một cuốn sách ghi chép những chuyện mang tính thần thoại ạ. 근데 신화가 기록돼 있으면은 믿을 수가 없어요. Nếu như mà ghi chép những nội dung mang tính thần thoại thì không có thể tin được đúng không ạ? 왜 사람들이 이렇게 이야기를 하냐면은 Tại vì sao con người lại nói như thế này ạ? 역사를 정확하게 모르기 때문에 그래요. Tại vì mình không biết chính xác lịch sử ạ. 알 수가 없어요. Mình không thể biết ạ. 그죠? Đúng không ạ? 자, 성경을 한번 찾아보시죠. Chúng ta hãy tìm Kinh Thánh ạ. 성경에는 Ở trong Kinh Thánh ạ, 창세기 1장에 sang thế ký đoạn 1 ạ, 천지 창조의 이야기가 기록이 돼 있고 có nói về sự sáng tạo ạ. 그리고 최초의 사람 아담과 하와를 만드십니다. Và có nói về sự sáng tạo người nam và người nữ đầu tiên ạ. 그리고 그 아담과 하와를 에덴이라는 동산에 두시거든요. Tên là Adam và Eva, và hai người này đã được đặt sống ở trong vườn Eden ạ. 하나님이 자기 형상 곧 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되 남자와 여자를 창조하시고 Đức Chúa Trời sáng tạo loài người theo hình ảnh Ngài, Ngài sáng tạo loài người theo hình ảnh Đức Chúa Trời, Ngài sáng tạo người nam và người nữ. 2장 7절에 보면은 Hay như ở đoạn 2 câu 7 ạ. 여호와 하나님이 흙으로 사람을 지으시고 Bấy giờ Jehovah Đức Chúa Trời lấy bụi đất nắn lên hình người. 아, 흙으로 사람을 어떻게 지어요? Mình đọc nội dung này thì suy nghĩ ạ, làm sao mà có thể lấy đất nắn lên hình người được ạ? 그래서 이건 신화 아니에요, 신화? Thế cái này chả phải là thần thoại hay là cái gì đây? 하나님 조물주가 Đức Chúa Trời, 흙으로 đấng tạo hóa, 사람을 이렇게 만들었습니다. nói rằng Ngài đã lấy bụi đất để nắn lên con người à? 도자기를 너무 많이 구워가지고 흑인이 나오고 Vì cho cái đồ đấy vào nướng lâu quá nên tạo ra người da đen 그래서 ạ. 좀 빨리 빼니까 백인이 됐어. Nhưng mà có cái lần sau rút kinh nghiệm bỏ ra sớm quá thành người da trắng 이제는 ạ. 노릇노릇하게 굽자. Thôi bây giờ lần này thì nướng vừa phải thôi, 그래서 황인이 나왔답니다. nên mới thành ra người da vàng ạ. 아니 이런 얘기가 기록돼 있으면 Nếu như mà trong Kinh Thánh có ghi chép giống như thế này 그건 ạ, 확인할 수도 없고 thì mình không có thể xác minh được ạ, 믿을 수도 없어요. cũng không tin được ạ. 그거는 신화입니다, 신화. Thì cái đấy nó chỉ là thần thoại thôi ạ. 그거는 꾸며낸 이야기죠. Nó chỉ là một câu chuyện bịa ra thôi đúng không ạ? 그래서 성경에는요 신화가 없어요. Nhưng mà trong Kinh Thánh thì không có thần thoại ạ. 18세기 말에 Vào cuối thế kỷ 18, 이 물질을 전기로 분해하는 기술이 발명이 됩니다. người ta đã phát minh ra công nghệ có thể dùng điện tử để phân tích cái thành phần cấu thành của mọi vật chất ạ. 그래서 전기 분해해 보면요. Khi mà người ta phân tích thành phần cấu thành bằng điện tử ạ, 구성 성분이 어떤 원소로 돼 있는지 쫙 나오는 거예요. người ta biết được cái thành phần cấu tạo nên cái vật này là từ cái gì ạ. 사람의 몸은 흙으로 만든 것이 맞다. Và khi nghiên cứu cơ thể con người thì thấy rằng cơ thể của con người đúng là 흙의 được làm từ 구성 đất. 성분 안에 사람의 성분이 다 들어가요. Tất cả những thành phần cấu thành của đất đều nằm trong thành phần cấu thành của con người ạ. 사람 구성 원소로 증명한다. Chứng minh bằng nguyên tố cấu thành sáng tạo ra con người từ bụi đất. 사람이 죽으면은 부검이라는 것을 합니다. Khi mà có một ai đó chết thì người ta sẽ làm khám nghiệm tử thi ạ. 어떻게 죽었는지를 조사하는 거예요. Người ta điều tra xem là cái người này đã chết vì nguyên 근데 do 죽은 gì. 지 오래되니까요. 사람이 어떻게 되냐면 Nhưng khi mà có người nào chết lâu rồi ạ, 이게 몸이 흙으로 바뀌는 거예요. 흙으로. thì lúc này cái cơ thể của người này biến thành bụi đất ạ.
그러니까 사람이 죽으면요, 살이 흙처럼 바뀌는 거예요. Tức là khi mà con người chết đi thì xác thịt của mình sẽ tan ra và trở nên giống như đất à? 네, 흙으로 만든 게 맞습니다. Đúng, thực 사람이. sự là con người được tạo ra từ bụi đất à? 그리고 아담과 하와 두 사람만 있으면 Và nếu như mà chỉ cần có hai người là Adam và 지금의 Eva 80억 인구가 충분히 나올 수 있어요. có thể tạo ra dân số 8 tỷ người như bây giờ ạ. 네, 지금 이제 81억 정도 되잖아요. Bây giờ là khoảng 8,1 tỷ người đúng không ạ? 200년 전에는요, Khoảng 200 năm trước ạ. 예, 10억 정도 있었습니다. Dân số 200년 thế giới 전에. là khoảng 1 tỷ người ạ. 10억. 그리고 2000년 전에는요, Và khoảng 2.000 năm trước ạ 2억 있었어요. 2억. là 200 triệu người ạ. 이게 이제 점점 거슬러 Vâng. 올라갈수록 인구가 줄어드는 거예요. Và càng đi ngược về ngày xưa thì dân số càng giảm đi đúng không ạ? 그래서 두 사람만 있으면요, Nên là thực tế ban đầu chỉ cần có hai người thôi ạ. 지금의 인구가 충분히 나올 수 있습니다. Thì có thể tạo ra dân số bây giờ đầy đủ ạ. 카를 란트 슈타이너라는 사람이 혈액형을 발견했거든요. Một người tên là Lance Steiner đã phát hiện ra nhóm máu ạ. 예. 아담과 하와 두 사람만 있으면 지금의 혈액형이 다 나옵니다. Và người ta biết được rằng thực sự chỉ cần có hai người là Adam và Eva có thể tạo ra tất cả những số nhóm máu như bây giờ. 인류의 조상은 유전적으로 하나다. Con người là một tổ tiên của con người là một về mặt di truyền ạ. 아담도 실제로 있었다. Adam đã có thật. 왜 그러냐면 공통 유전자가 있기 때문에 그런데 Tại vì sao ạ? Tại vì người ta đã phát hiện ra cái gen di truyền chung giống nhau ạ. 인류는 한 어머니서 탄생했다. Nhân loại đến từ một người phụ nữ. 인류는 한 여자로부터 왔다. Con người, nhân loại đến từ một người phụ nữ à? 유전자라는 것은요, Gen di truyền à? 이 세포 안에 유전 정보가 들어 있습니다. Bên trong tế bào thì nó có thông tin di truyền à? 유전자가 같을 확률은 0%. Xác suất để gen di truyền của hai người ngẫu nhiên giống nhau là 0% ạ. 절대 같을 수 없어요. Tức là tuyệt đối đối với hai người dưng thì cái khả năng gen di truyền giống nhau là 0% ạ. 유전자는 반드시 부모로부터 받는 거예요. Gen di truyền nhất định là phải nhận lại từ cha mẹ à? 남자와 여자가 결혼을 하면요, Khi mà người nam và người nữ kết hôn với nhau à? 아이를 낳으면 Và sinh ra con à? 아버지의 유전자, 어머니 유전자 50%씩 딱 받아요. Con sẽ nhận 50% gen di truyền của ba và 50% của mẹ à? 그래서 할아버지하고 유전자 검사를 하면요, Nên khi mà kiểm tra gen di truyền của ông à, 네, 그러면 일치율이 20 몇 %가 나오는 거예요. thì nó sẽ ra khoảng đồng nhất cái gen di truyền là khoảng 20 mấy % à. 부모하고 해보면 50 몇 %가 나오는 거예요. Còn khi mà kiểm tra với cha mẹ là sẽ ra đồng nhất khoảng hơn 50% à. 그래서 내 조상이면은 Và nếu như mà là tổ tiên của mình à, 이게 멀어도요, kể cả cho dù là tổ tiên xa trước đây à, 몇 % 같이 나온다니까요. thì 같은 nó 게. vẫn ra cái phần trăm là khoảng mấy % là giống nhau à. 근데 우리는 Nhưng đối với chúng ta những người dưng à, 조상이 다르잖아요. tổ tiên chúng ta khác nhau đúng không ạ? 그리고 같을 수가 없어요. Thì đương nhiên là gen di truyền không thể giống nhau à. 우연히 같을 확률은 0%. Cái khả năng giống nhau một cách ngẫu nhiên là 0% à. 그런데 너무 놀랍게도 Nhưng một điều rất kinh ngạc ở đây à, 요 Y 염색체가 nhiễm sắc thể Y này à, 모든 남자들이 갖고 있는 Y 염색체가 똑같아요. tất cả mọi người nam đều có cùng một nhiễm sắc thể Y này à. Y 염색체는 성 염색체거든요. Nhiễm sắc thể Y này là nhiễm sắc thể giới tính à. 이거는 여자한테는 없어요. Người nữ không có nhiễm sắc thể này à. 여자는 X밖에 없거든요. Người nữ chỉ có nhiễm sắc thể X thôi 그래서 à. 여자는요, 성별을 결정할 수 있는 능력이 없습니다. Bởi vậy nên người nữ không có khả năng quyết định giới tính nam nữ à. 성별은 누가 결정하는 거예요? Vậy thì ai là người quyết định sinh con giới tính gì à? 남자가 결정하는 거예요. Đó là người nam à. 남자가 Y 염색체를 주면 남자아이가 태어나는 거예요. Người nam mà cho nhiễm sắc thể Y thì sẽ sinh ra con trai à. 예. X 염색체를 주면은 Còn nếu cho nhiễm sắc thể X à 여자아이가 태어나는 thì 거예요. sinh con gái à. 근데 이 Y 염색체를 왜 모든 남자들이 다 갖고 있냐고요. Nhưng mà tại sao tất cả những người nam trên thế giới này đều cùng mang một nhiễm sắc thể Y à? 그러니까 결국에는 쭉 거슬러 올라가면은 Điều này minh chứng cho việc càng đi về trên, 이 Y 염색체를 인류에게 유전시킨 공통의 조상이 나온다. tất cả mọi người trên thế giới đều có cùng một tổ tiên đã trao cho cái gen nhiễm sắc thể Y này cho xuống nhân loại à? 그게 아담이다 이 Và 말이에요. đó chính là Adam à? 그리고 세포에 Và ở trong một tế bào à? 이 세포입니다. Đây chính là tế bào à? 여기에 미토콘드리아라고 하는 기관이 있습니다. Đây chính là một cơ quan được gọi là gen ti thể à? 이 미토콘드리아 유전자도요, Kể cả gen ti thể này à? 어머니가 자녀들한테 주는 거예요. Là cái gen ti thể cho người mẹ, từ người mẹ cho người con à?
근데 이것도 똑같아요. 유전자가. Nhưng mà cái gen ti thể này của mọi người đều giống nhau à? 우리 모두요. 미토콘드리아 유전자는 다 똑같은 걸 갖고 있어요. Gen ti thể của tất cả mọi người chúng ta ở trong đây đều giống nhau à? 네. 어떻게 조상이 다른데 어떻게 똑같냐고. Tổ tiên khác nhau mà sao lại có thể giống nhau cái này à? 최초의 어머니가 있다는 거예요. Điều này mang theo ý nghĩa là tất cả chúng ta đều có cùng chung một người mẹ đầu tiên à? Chúng ta cùng xem ạ. EV ti thể là đề cập đến một tổ tiên chung của nhiều sắc thể ti thể mà tất cả mọi người đang sống trên trái đất đều có. Ti thể là một cơ quan nhỏ tạo ra lượng cần thiết cho tế bào. Mặc dù nó có ở trong nam nữ, ở trong tất cả cơ thể của chúng ta, nhưng DNA của ti thể chỉ được di truyền thông qua người mẹ mà thôi. Vì thế, nó là chiếc chìa khóa rất quan trọng tìm ra sự khởi nguồn của nhân loại. Do đó, ti thể có trong cơ thể của tôi là đến từ mẹ tôi, ti thể của mẹ tôi là đến từ nguồn tôi. Cứ như thế này, từ mẹ và mẹ của mẹ đi lên theo như thế thì sẽ gặp EV ti thể của một người mẹ. EV ti thể tức là mẹ của cả nhân loại hiện nay đã được làm sáng tỏ đó là một người phụ nữ đã từng sống ở châu Phi vào 2000 năm trước. 예, 인류에게 미토콘드리아 유전자를 유전시킨 최초의 여성이 있다는 거죠. Tức là có một người phụ nữ đầu tiên đã trao cái EV ti thể này cho tất cả nhân loại à? 그리고 성경이랑 똑같아지잖아요. Và 내용이. nếu vậy thì nội dung nó giống với lại Kinh Thánh đúng không ạ? 하나님은 이 두 사람을 에덴 동산에 두셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã để hai người này sống ở tại vườn Eden à? 예, 창세기 2장 8절에 나오죠? Nội dung này được xuất hiện ở trong Sáng Thế Ký đoạn 2 câu 8 à? 에덴 동산은 어디 있을까? Vậy thì vườn Eden nằm ở đâu à? 근데 에덴 동산의 위치가 기록돼 있어요. Nhưng trong Kinh Thánh còn ghi chép cụ thể về vị trí vườn Eden à? 강이 에덴에서 발원하여 동산을 적시고 거기서부터 내 근원이 되었으니. Một dòng sông từ Eden chảy ra để tưới vườn và từ đó chia thành 4 nhánh. 첫째 이름은 비손이요. Nhánh thứ nhất là Bison, 둘째 강의 이름은 기온이라. nhánh sông thứ nhì tên là Gihon, 셋째 강의 이름은 히데겔. nhánh sông thứ ba là Tigris, 넷째 강은 유브라데더라. nhánh sông thứ tư là Euphrates. 이게요 정말 놀라운 기록입니다. Đây chính là một ghi chép rất kinh ngạc à? 왜냐면 두 개의 강이 지금도 있거든요. Tại vì hiện tại trong 4 con sông này còn có 2 con sông vẫn đang chảy à? 유프라테스 강과 티그리스 강이 지금도 있어요. Bây giờ vẫn còn sông Euphrates và Tigris đang chảy à? 지금도 여전히 흐르는 거예요. Bây giờ hai dòng sông này vẫn đang chảy à? 그래서 셋째 강의 이름은 히데겔이라. Dòng sông thứ ba tên là Tigris. 히데겔은 히브리어고요. Tigris là tiếng 헬라어로 티그리스예요. 티그리다 티그리. 유프라테스 티그리스 강이 지금 흐르고 있어요. Hiện nay dòng sông Tigris và Euphrates vẫn còn đang chảy à? 예. 하노이에는 어떤 강이 있습니까? Ở Hà Nội có sông gì à? 송홈. 홍강도 있고 다강도 있고 증언강도 있더라고요. 그죠? Thầy thấy là ở đây có sông Hồng, sông Đà rồi sông. 이 강들은 언제 생겼을까요? Những cái dòng sông này được hình thành từ bao giờ à? 이 강은 원래부터 있었어요. Những dòng sông này vốn dĩ là đã có từ trước à? 그래서 홍강이랑 다강이랑 만나는 지점이 있거든요. Có một cái điểm gặp giao nhau giữa sông Hồng và sông Đà. 요게 이제 홍강이에요. Đây là sông Hồng à? 요 홍강이고 Đây là sông Hồng à? 여기가 다강이에요. Đây là sông Đà. 여기 만나는 지점이 있어. Có cái điểm mà nó giao nhau à? 거기가 Và ở đó 여기입니다. 여기. chính là đây à? 예, 여기 만나는 점. Đây là điểm giao nhau của nó à? 여기 푸터성 Nằm ở tỉnh Phú Thọ à? 비엣지 Việt Trì Phú Thọ à? 여기가 강이 만나는 지점이에요. Đây chính là điểm giao nhau giữa hai dòng sông à? 그러니까 강의 위치를 알면은 어딘지 알 수 Chúng 있다니까. ta mà biết vị trí của dòng sông thì có thể biết được về nó à? 홍강이랑 다강이랑 만나는 장소. Chúng ta biết được ngay cái địa điểm sông Hồng và sông Đà gặp 그 nhau à? 에덴 동산의 위치를 알 수 있는 거예요. Vậy thì dựa vào cái kia thì chúng ta có thể biết được vị trí của vườn Eden à? 강이 지금도 흐르고 있으니까요. Bởi vì bây giờ dòng sông vẫn đang chảy à? 그래서 사람들이 학자들이 조사를 한 겁니다. Bởi vậy nên các nhà học giả đã đưa ra một cuộc điều tra. 에덴 동산은 지금의 페르시아만이었다. Vườn Eden đang ở vịnh Ba Tư. 예, 미국의 미시시피 대학 조사단이 잃어버린 강 비손의 흔적을 발견했다. Đoàn nghiên cứu của Đại học Mississippi tại Mỹ đã phát hiện ra dấu tích của dòng sông Bison đã bị mất. 에덴 동산의 강을 발견했다. Phát hiện ra dòng sông của vườn Eden. 에덴 동산의 4개의 강이 생생한 흔적이 발견됐다. Dấu tích rõ ràng của vườn Eden với 4 dòng sông trong Sáng Thế Ký. 여기는 다 지금 사막이에요, 사막. Khu vực này bây giờ là sa mạc à?
사막에서 어떻게 강을 발견합니까? Mà làm thế nào có thể phát hiện ra sông ở trên sa mạc được ạ? 그런데 이 모래층을 탁 뚫고 투시를 해보니까 Tuy nhiên khi mà người ta chụp địa hình ở nền cát dưới đây ạ, 거기에 강의 흔적이 발견이 họ đã 됩니다. phát hiện ra dấu tích của những dòng sông đã chảy qua đây ạ. 엑스레이를 찍어보면요. Khi mà chúng ta chụp X quang ạ, 안 보이는 부분이 보여집니다. chúng ta sẽ thấy được những phần mà mắt chúng ta không thấy được ạ. 모래층도 마찬가지예요. Tầng lớp cát cũng vậy ạ. 모래층도요. 안 보이는 부분을 볼 수가 있어요. Chúng ta có thể nhìn thấy cái lớp địa chất ở bên dưới của cát bằng một cách ạ. 그러니까 이 바닥에 흔적들, 강의 흔적들을 발견을 한 겁니다. Đó là chụp địa hình ở bên dưới và người ta đã phát hiện ra dấu tích của những dòng sông ở bên dưới cát ạ. 미시시피 대학의 자린 교수라는 분이 이것을 Giáo sư 연구했습니다. Jardin của Đại học Mississippi đã nghiên cứu điều này ạ. 지금은 이제 잃어버린 강도 다 찾았어요. Và bây giờ người ta đã tìm ra dấu tích của những dòng sông đã biến mất ạ. 기혼강과 비손강의 흔적도 다 찾은 겁니다. Họ đã tìm ra dấu tích của dòng sông Bison và Gihon ạ. 예, 4개의 강이 흐르었습니다. Đã có 4 dòng sông thực sự chảy qua đây ạ. 예, 여기는 이제 사막이에요, 사막. Đây bây giờ là sa mạc ạ. 보시죠. Chúng ta cùng xem ạ. Sự im lặng bao phủ chúng ta, có vẻ ở đây mãi mãi sẽ là như vậy. Chúng ta nghĩ rằng ở đây sẽ không có bất cứ điều gì thay đổi. Tuy nhiên, đó chỉ là ảo tưởng mà thôi. Dưới lớp cát này có chứa được một bí mật tuyệt vời. Vào năm 1981, quan sát từ độ cao 225 km ngoài không trung, tàu vũ trụ Columbia đã quan sát dưới lớp sa mạc và chụp được tấm ảnh vô cùng đặc biệt. Kết quả đó rất đáng kinh ngạc. Chụp bằng tia hồng ngoại đã làm lộ ra các hòn núi, thung lũng và những con sông dưới bề mặt lớp cát bằng phẳng và hoang vu. Ẩn dưới vài trăm mét từ bề mặt của sa mạc là một thế giới vừa được khám phá. Theo những kết quả điều chính xác nhất, khu vực này đã từng là thảo nguyên Mala với những dòng sông xanh biếc, đất đai rộng lớn và nhiều. Theo Kinh Thánh, vườn Eden nằm ở vị trí khởi nguồn của 4 con sông. 2 con sông trong 4 con sông này là Tigris và Euphrates vẫn còn tồn tại cho đến ngày nay. Còn 2 con sông còn lại hiện đang nằm ở đâu? Hiện nay, 2 con sông còn lại là sông Bison và Gihon không còn xuất hiện trên bản đồ. Theo như tính toán của tiến sĩ Daphne, thì địa điểm nơi mà 2 dòng sông Tigris và Euphrates đã gặp nhau tại vịnh Peksik là vườn Eden. Nếu xem qua hình ảnh vệ tinh ở Trung Đông thì hiện giờ nó đã khô cạn rồi. Nhưng có sự xuất hiện vết tích của dòng sông đã từng trải qua trong thung lũng khô cạn trước đây ở phía bắc Arabia. Tiến sĩ Daphne, ông khẳng định rằng sông này chính là sông Bison. Con sông thứ tư là Gihon, mà hiện giờ nó là sông Karun, chảy vào vịnh Peksik. Chính vì thế, lời kết của ông là vườn Eden hiện đang chìm dưới biển. Theo kết quả điều tra địa chất mới đã chứng minh rằng cách đây 7.000 năm trước thì vịnh Peksik không phải là biển như hiện tại. Ở đó là một thung lũng, là nơi có con sông, suối nước và bóng râm. 그 지하로 내려갔다는 거잖아요, 그렇죠? Vườn Eden đã bị vùi xuống vực sâu của đất đúng không ạ? 예. 그러니까 과거에는 거기 페르시아만 그쪽이요. Khu vực đó ngày xưa của Ba Tư à? 여기 페르시아만입니다. 페르시아만. Đây 거기 chính là 바다예요, 바다. vịnh Ba Tư ạ, nó là biển hả? 여기가 바다입니다, 지금. Bây giờ 바다, đang 바다 là biển. 이름입니다. Bây giờ đang 페르시아 là biển 바다. ạ, vịnh Ba Tư. 근데 여기가 원래 땅이었는데 바닷물이 들어왔다는 얘기거든요. Tức là vốn dĩ ạ, trước đây ạ, nó là đất liền nhưng mà khi mà đất bị dồn xuống bên dưới, nước biển đã tràn vào trong này ạ. 그 에덴 동산 지역이 땅에 지하로 내려가야지만 바닷물이 들어오잖아요. Thực sự là vị trí vườn Eden nó phải bị vùi xuống thì nước biển mới tràn vào trong đó được ạ. 근데 에스겔서에 보면은 Và ở trong sách Kinh Thánh Ezechiel 이런 말씀이 있어요. có lời Kinh Thánh như này ạ. 내가 에덴 나무와 함께 지하에 내려갈 것이요. Nhưng ngươi cũng sẽ bị xô xuống cùng với các cây của vườn Eden trong vực Eden에- sâu của đất như vậy. 에덴의 나무들이 지하에 내려갔다는 얘기예요. Tức là những cây của vườn Eden đã bị vùi xuống dưới đất ạ. 이 지역에서요. Ở khu vực này ạ, 많은 양의 석유가
나옵니다. Người ta khai thác được rất nhiều dầu mỏ. 석유는 원래 사막에서는 절대 나올 수가 없어요. Dầu mỏ là cái tuyệt đối không có thể khai thác ở trong sa mạc à? 여기가 사막이거든요. Đây là sa mạc à? 석유의 원료는 Nguyên liệu để tạo ra, nguyên lý tạo ra 동물의 사체입니다. 동물의 사체. dầu mỏ chính là xác chết của động thực vật ạ. 깨를 짜면은 참기름이 나오거든요. Chúng ta mà ép mè thì ra dầu mè đúng không ạ? 예, 유기물이 퇴적이 되면 Khi mà vật chất hữu cơ bị chôn vùi xuống dưới đất à? 그것이 석유가 되는 거예요. Sau một thời gian chịu áp lực và nhiệt thì nó tạo ra dầu mỏ ạ. 그러니까 동식물이 많이 있지 않으면은 Nên là nếu như không có thật nhiều động thực vật cùng một lúc 거기서는 절대 석유가 나올 수가 bị 없어요. chôn vùi thì ở đó tuyệt đối không có thể tạo ra dầu mỏ được ạ. 그런데 이 지역 Nhưng mà tại sao ở khu vực này, khu vực vị trí của vườn Eden, 여기가 페르시아 바다입니다. đây là vịnh Ba Tư à? 예? 여기서 엄청나게 많은 석유가 나오는 거예요. Ở khu vực này ạ, lại khai thác được rất nhiều dầu mỏ ạ. 예, 과거에는요 세계 석유의 75%가 여기서 나온다고 했어요. Người ta nói rằng trước đây ạ, 75% trữ lượng dầu mỏ trên thế giới được khai thác từ đây ạ. 근데 지금은 이제 여러 곳에서 석유가 발견되면서 Bây giờ khi mà người ta tìm được nhiều hố dầu mỏ trên thế giới 세계 석유의 50%가 여기서 나옵니다. thì bây giờ 50% trữ lượng dầu mỏ là được khai thác ở đây ạ. 여기는 다 사막이에요. Khu vực này bây giờ nó đều là sa mạc ạ. 여기서 나오는 것도 아니고 Không phải là tìm thấy ở đây 여기서만 나옵니다. mà lại tìm thấy ở đây ạ. 50%. Là 50%. 이게 이 동식물이 많이 있었다라는 거예요. Điều này minh chứng rằng trước đây ở khu vực này đã có rất nhiều động thực vật sinh sống ạ. 그 6학년 학생들이 배우는 역사 교과서입니다. Và đây là sách giáo khoa của học sinh Việt Nam học lịch sử lớp 6 ạ. 고대의 나라들이 어디서부터 형성이 되었는가? Các quốc gia cổ đại phương Đông đã được hình thành ở đâu và từ bao giờ? 인류 4대 문명이 있죠. Thế giới của chúng ta thì có 4 nền văn minh lớn đúng không ạ? 가장 먼저 등장하는 것이 메소포타미아 문명이잖아요. Nền văn minh đầu tiên nhất đó chính là Mesopotamia đúng không ạ? 메소포타미아라는 뜻은요. Mesopotamia có nghĩa là 두 강 사이라는 뜻이에요. lưỡng hà, tức là ở giữa hai con sông ạ. 거기가 인류가 최초로 문명을 만들고 시작했던 곳이잖아요. Đó là nơi đầu tiên bắt đầu nền văn minh của nhân loại đúng không ạ? 예. 이게 연대를 보면은 Và nhìn vào niên đại ở đây ạ. 3,500년 기원전 3,500년 전입니다. Có ghi chép là từ 3.500 năm trước công nguyên ạ. 그러니까 지금으로부터 5,500년. Tức là cách đây ạ, 5.500 năm trước ạ. 이 성경의 연대하고 똑같아요. Nó giống hệt với niên đại của Kinh Thánh ạ. 그리고 이 두 강 사이라는 메소포타미아 지역은요. Và ở tại khu vực lưỡng hà ở giữa hai con sông này 지금의 페르시아만을 말하는 거예요. là nói về vịnh Ba Tư ngày nay ạ. 에덴 동산은 메소포타미아에 있었다. Vườn Eden đã có tồn tại tại vịnh Ba Tư, 그 유프라테스와 티그리스 강 사이를 말하는 겁니다. là nói giữa dòng sông Euphrates và Tigris ạ. 이게 구약 성서에 나오는 신과 인간들에 관한 이야기는 신앙의 성서인 동시에 역사적 사실이라는 것이 밝혀지고 있다. Những câu chuyện giữa Chúa Trời và con người trên sách Kinh Thánh Cựu Ước là nội dung về tín ngưỡng, đồng thời đang được làm sáng tỏ là sự phản ánh của sự thật về mặt lịch sử. 예, 신화나 전설이 아니고요. Kinh Thánh không phải là thần thoại hay là truyền thuyết à, 사실이라고 사실. mà là sự thật à. 사실. Kinh Thánh là sự thật à. 이 성경은요 사실이 기록된 책이에요. Sách Kinh Thánh là cuốn sách ghi chép về sự thật à. 거짓이 없습니다. Trong Kinh Thánh không có điều giả dối à. 확인해 보면 다 나옵니다. Và chúng ta nếu như kiểm tra chúng ta có thể biết hết à. 근데 에덴 동산에 어떤 일이 있었습니까? Và ở tại vườn Eden đã có việc gì xảy ra? 예, 선악과 이야기 들어보셨죠? Mọi người đã từng nghe về chuyện trái điều thiện và điều ác chưa ạ? 하나님이 에덴 동산을 아주 아름답게 만드셨어요. Đức Chúa Trời đã tạo ra vườn Eden rất đẹp đẽ ạ. 그런데 동산 중앙에 Tuy nhiên, ở giữa vườn Eden, 선악을 알게 하는 나무를 만드셨습니다. Đức Chúa Trời đã tạo ra cây biết điều thiện và điều ác 그리고 ạ. 그것을 먹지 말라고 경고하셨어요. Và Đức Chúa Trời đã cảnh cáo là không được ăn trái của cây 먹는 đó. 날에는 정령 죽는다. Ngài đã nói rằng ngày nào con ăn trái đó, con sẽ chết. 그런데 뱀이 와서 Nhưng con rắn đã đến với 이제 하와를 꼬셨죠. Eva và cám dỗ ạ. 그래서 이것을 결국에 어떻게 됐어요? Cuối cùng thì Eva đã làm gì ạ? 먹었습니다. Đã ăn ạ. 먹고 나서 Sau khi ăn xong, 자기 남편한테도 줬어요. Eva đã cho cả chồng mình ăn ạ. 눈이 밝아졌습니다. Mắt của họ đã sáng ra. 벗은 것을 깨달았습니다. Họ nhận biết mình trần truồng.
그래서 이제부터 그때는요 하나님이 두려워졌어요. Và từ đó họ trở nên sợ hãi Đức Chúa Trời ạ. 그래서 이 무화과나무 잎으로 그 옷을 해 입고 Họ đã lấy lá vả để làm khố che thân à? 두려워서 숨었습니다. Họ sợ và đi trốn à? 왜 하나님은 선악과 시험을 하셨을까? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại dùng trái biết điều thiện và điều ác để thử thách hai người ạ? 하나님, 그러니까 창세기에 보시면요, Nhìn nội dung ở trong sáng thế ký ạ. 사람을 만드실 때 Khi mà Đức Chúa Trời tạo ra con người ạ, 복을 주시려고 만들었다고 말씀하셨어요. Ngài nói rằng Ngài tạo ra để ban cho phước ạ. 로마서에 보면은 Ở trong sách Roma 이 복은 영생의 복이라고 나옵니다. còn nói phước này là phước đời đời ạ. 시편 133편에 Ở trong Thi Thiên đoạn 133, 거기서 여호와께서 복을 명하셨나니 곧 영생이로다. Đức Giê-hô-va phán điều đó. 시편 133편에 거기서 여호와께서 복을 명하셨나니 곧 영생이로다. Ở đó Đức Giê-hô-va phán về phước, đó chính là sự sống đời đời. 하나님 처음부터요 사람을 만드실 때 영원히 살 수 있는 존재로 만드신 거예요. Từ ban đầu Đức Chúa Trời đã tạo ra con người là chủ thể để sống đời đời ạ. 그리고 하나님처럼 영광스러운 존재로 만드신 겁니다. Và Ngài tạo ra con người là một chủ thể để đón nhận vinh quang như Đức Chúa Trời ạ. 그런데 그 영광은요 Tuy nhiên vinh quang đó ạ, 그냥 주어지지 않아요. không có thể cứ thế mà cho ạ, 시험을 통과해야 돼요. mà phải vượt qua thử thách mới được nhận ạ. 우리도 자격증 시험 보죠. Giống như chúng ta bình thường hay thi lấy bằng ạ. 그 시험을 왜 봅니까? Tại vì sao mình lại thi lấy bằng ạ? 자격을 주려고 보는 거예요. Thi là để có thể nhận được cái tư cách và nhận được cái bằng ạ. 운전면허 있으시죠? Mọi người đang đều có bằng lái xe chứ ạ? 없으신 분은 찔리시죠? Những vị nào mà không có bằng lái xe thì rất nhột đúng không ạ? 왜 운전면허 시험을 봅니까? Tại vì sao mình lại thi bằng lái xe ạ? 네? 운전면허 주려고 하는 거예요. Để ạ, 왜? nhận được cái bằng lái à? 운전면허가 없는 사람은 Vì sao? Những người mà không có bằng lái à? 운전하면 안 되는 거예요. Thì không được lái xe đấy ạ. 저도 찔립니다. Thầy cũng nhột vô cùng ạ. 제 설명을 위해서. Thầy đang giải thích thôi ạ. 그러니까 이 하나님의 준비하신 영광도 마찬가지예요. Nói đối với vinh quang của Đức Chúa Trời cũng vậy à? 시험이 필요한 거예요. Cũng cần sự thử thách à? 왜냐면 자격이 안 되는 사람은 이걸 받을 수가 없어요. Vì những người không có tư cách thì không có thể nhận được điều này à? 그 시험은 아주 쉬운 거예요. Và cái thử thách đó thì rất dễ à? 안 먹으면 돼요. Chỉ cần không ăn là được à? 그리고 이건 너무나 당연한 거예요. Và đây là điều rất đương nhiên à? 마치 이런 겁니다. Nó cũng giống như thế này à? 예, 결혼한 남자와 여자가 Hai vợ chồng kết hôn với nhau à? 이제 약속을 합니다. Hai người có hứa với nhau à? 야, 이제 다른 남자, 다른 여자 만나면 안 돼. Không được gặp người nam khác hay cũng không được gặp người 이제 nữ khác. 나만 바라보고 살아야 돼. Bây giờ chỉ được nhìn nhau mà sống thôi 서로 à? 동의를 했습니다. Cả hai bên đồng ý rồi à? 결혼하면요. 그 남자가 갖고 있는 모든 재산이 내게 되는 거예요. Khi mà kết hôn ạ thì mọi tài sản của người nam sẽ thành của mình à? 그렇죠? 다 사용할 수 있어요. Đúng không ạ? Mình có thể sử dụng hết à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 에덴 동산의 아담과 하와도 모든 것을 다 쓸 수 있었어요. Mọi thứ ở trong vườn Eden thì Adam và Eva đều có thể sử dụng à? 그런데 Tuy nhiên à, 그 여자가 người nữ à, 다른 남자를 만났다? lại đi gặp người khác à? 바람을 폈다? Đi gặp người nam khác và ngoại tình à? 그럼 어떻게 돼요? Nếu vậy thì sẽ như thế nào ạ? 그러면 이혼하게 되잖아요. Nếu vậy thì vợ chồng sẽ có thể ly hôn đúng không ạ? 보통 그렇죠? Thường thì là như vậy. 그러면 더 이상 남자의 것을 물건 그 소유를 사용할 수 없어요. Nếu vậy thì người nữ sẽ không còn tư cách để có thể được sử dụng cái sở hữu của người nam à? 그렇게 된 거예요. Chuyện của Adam và Eva cũng như vậy à? 그러니까 이 선악과를 먹고 안 먹고의 문제는 Cái vấn đề ăn hay không ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác, 하나님을 선택하냐 마귀를 선택하냐 이 중요한 문제를 결정하는 문제였어요. nó là vấn đề quan trọng quyết định đến việc là nghe theo lời của Đức Chúa Trời hay là nghe theo lời của ma quỷ à? 그런데 아담과 하와는 뭘 따라갔습니까? Tuy nhiên Adam và Eva đã nghe theo ai à? 마귀를 따라갔어요. Đã nghe theo ma quỷ à? 그래서 그때부터요 저주가 임한 거예요. Vì thế nên từ đó mà sự nguyền rủa xả đã giáng xuống à? 여자는 잉태하는 고통을 더하셨습니다. Đức Chúa Trời đã giáng thêm cơn đau cho người nữ khi sinh đẻ. 남자들은 밖에서 일을 하고 땀을 흘려 먹고 살게 하셨습니다. Và Đức Chúa Trời khiến cho người nam phải làm việc ở bên ngoài và đổ mồ hôi à? 땅은 가시와 엉금키를 냈습니다. Khiến cho đất đai trở nên khô khan, khó nhằn à? 죄가 들어오고 사망과 질병이 들어왔습니다. Tội lỗi, sự chết và bệnh tật đã đi vào à? 그게 저주가 내려온 거예요. Sự rủa xả đó đã bị giáng xuống à? 사람이 망하는 이유가 뭐냐면 Lý do khiến con người bị tiêu vong à? 그 돈이 없어서 불행한 게 아니고요. Không phải do không có tiền mà mình bất hạnh đâu à? 죄 때문에 그런 겁니다. Mà là vì tội lỗi à? 그러니까 죄는요 항상 망하게 돼 있는 거예요. Tội lỗi luôn dẫn con người đến con đường tiêu vong à?
하나님이 주시는 것은 좋은 것을 주셔요. Điều mà Đức Chúa Trời ban cho là những điều tốt đẹp ạ. 하나님 원래부터 만든 세상은요. Thế giới mà Đức Chúa Trời tạo dựng ạ, 일할 필요도 없어요. là thế giới vốn không phải làm việc ạ, 네. 공부할 필요도 없어요. cũng không cần phải học ạ. 너무 아름다운 곳을 거저 주셨어요. Ngài đã tạo cho chúng ta một nơi rất là đẹp đẽ. 지금도 자 이런 카타르라고 하는 나라가 있습니다. Bây giờ cũng có một quốc gia tên là Qatar. 여기는요 석유 부자 나라예요. Đây là quốc gia dầu mỏ, giàu có ạ. 돈이 많으니까요. Vì họ nhiều tiền ạ. 국민들한테 돈을 많이 줘요. Nên là họ cho người dân rất nhiều tiền ạ. 아이가 태어나면 2억 동을 20억 동을 줍니다. Khi mà một đứa trẻ được sinh ra thì sẽ được cho 2 tỷ ạ. 네. 뭐병 들면 병 다 고쳐주고요. Nếu có bệnh thì người ta sẽ chi tiền viện phí cho chữa. 유학 가고 싶으면은 뭐 비행기 표부터 체류비까지 다 대주는 거예요. Muốn đi du học thì cho cả tiền du học và tiền nhập cảnh ạ. 농사하고 싶으면 땅 줍니다. Muốn làm nông thì cho cả đất ạ. 원래 하나님이 만든 세상은 이런 거예요. Vốn dĩ thế gian mà Đức Chúa Trời làm ra cho chúng ta là như thế này ạ. 그러니까 하나님은요 우리에게 좋은 거 주시거든요. Đức Chúa Trời muốn ban cho chúng ta những điều tốt ạ. 하나님 우리를 사랑의 짝으로 만드셨어요. Đức Chúa Trời vốn tạo ra con người làm đối tượng yêu thương ạ. 이 사랑이라는 것은 억지로 안 되죠. Tình yêu thương thì không thể nào mà gượng ép được, đúng không ạ? 그 선악과 시험은 Thử thách về trái cây biết điều thiện và điều ác 나를 하나님을 선택하는지 선택하지 않는지를 보는 거예요. là xem lựa chọn Đức Chúa Trời hay không ạ. 예. 카타르라고 하는 나라 있습니다. 아 죄송합니다. 키르기즈스탄. Có một quốc gia tên là Kyrgyzstan ạ. 키르기즈스탄은요 Ở tại quốc gia này ạ, 이 사람을 납치해가지고 결혼할 수도 있대요. họ có cái luật là cho phép người nam có thể cướp vợ về làm vợ cho mình ạ. 한국에도 그런 게 있었거든요. Ở Hàn Quốc trước đây cũng có việc như thế này ạ. 아주 옛날에 Ngày xưa ạ, 마음에 드는 사람을 이렇게 잘 보고 người ta quan sát xem là có người nào mình thấy thích không ạ. 큰 자루에다 넣어가지고 Xong rồi cho nhét vào một cái bao lớn xong rồi vác về ạ. 그 집에다 가둬놓고 Xong rồi nhốt ở nhà. 그럼 이제 결혼하는 거예요. Và rồi sau đó là ép kết hôn ạ. 예, 아직도 이런 나라가 있습니다. Nói chung bây giờ vẫn còn có quốc gia như thế này ạ. 근데 이게 이런 결혼이 성사가 되겠습니까? Nhưng mà liệu rằng cuộc kết hôn này có hạnh phúc được hay không ạ? 안 되는 거죠. Không được, đúng không ạ? 불행한 거예요. Nó là sẽ bất hạnh ạ. 그래서 하나님은 우리를 로봇으로 만들지 않으셨어요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời không tạo ra con người chúng ta chỉ giống như những con robot ạ. 우리에게 자유의지를 주시고 Ngài ban cho chúng ta sự tự do trong ý chí ạ. 선택하게 만드신 거예요. Và cho chúng ta được phép lựa chọn ạ. 지금도 이 많은 성경의 증거들이 있지만 Bây giờ cũng có rất nhiều những chứng cứ minh chứng về sách Kinh Thánh ạ. 내가 믿든지 안 믿든지는 내가 선택하는 거예요. Cái việc mình tin hay không, nó là lựa chọn của mình ạ. 자유예요, 자유. Nó là sự tự do của mình ạ. 하나님이 얼마든지 억지로 믿게 할 수 있거든요. Đức Chúa Trời có thể ép mình tin bằng nhiều cách ạ. 근데 그렇게 안 하셨어요. Nhưng mà Ngài không dùng như cách vận đó ạ. 자유의지를 주신 거예요. Mà Ngài cho chúng ta sự tự do lựa chọn 그래서 trong ý chí của mình ạ. 우리는 충분히 듣고 충분히 판단해서 Nên là chúng ta phải nghe thật đầy đủ rồi đưa ra cái đoán một cách đầy đủ 바른 선택을 할 수 và 있습니다. đưa ra cái lựa chọn đúng đắn ạ. 창세기 6장을 보겠습니다. Chúng ta cùng xem Sáng Thế Ký đoạn 6 ạ. 창세기 6장부터 9장까지는 Từ Sáng Thế Ký đoạn 6 cho đến đoạn 9 ạ. 노아 시대 때 전 세계를 뒤덮었던 홍수 사건이 기록되어 있습니다. Có ghi chép về trận đại hồng thủy bao phủ cả trái đất trong thời của Noe. 이 노아는 아담의 10대 손이거든요. Noe chính là con cháu đời thứ 10 của Adam à. 예, 이제 이 땅에 아담 이래로 많은 사람들이 거하게 되면서 Từ Adam rồi sinh ra nhiều người, đã có nhiều người sống ở trên trái đất à. 이 죄가 관영하기 시작했습니다. Và dần dần tội lỗi cũng gia tăng theo à. 여기 6장 5절을 한번 보시죠. Đoạn 6 câu 5 ở đây à. 여호와께서 사람의 죄악이 세상의 관영함과 그 마음의 생각의 모든 계획이 항상 악할 뿐임을 보시고 Đức Giê-hô-va thấy sự gian ác của loài người lan tràn trên mặt đất và chúng chỉ luôn toan tính những mưu đồ xấu xa. 이 관영했다라는 것은 가득 찼다는 얘기예요. Lan tràn có nghĩa là đã tràn đầy à. 쓰레기통이 가득 차면 어떻게 합니까? Nếu như mà thùng rác bị đầy thì sẽ thế nào ạ? 비워야 되잖아요. Thì phải bỏ trống, đúng không ạ? 그것처럼 세상에 죄악이 가득 찬 시대가 있었습니다. Cũng vậy ạ. Thời điểm đó là thời điểm mà tội lỗi đã lan tràn trên trái đất ạ. 온 땅이 하나님 앞에 패괴하여 강포가 땅에 충만한지라. Thế gian bấy giờ đều bại hoại trước mặt Đức Chúa Trời và đầy giấy điều hưu hung bạo. 패괴라는 것은 부패했다라는 거예요. Bại hoại tức là đã bị băng hoại ạ. 네, 특별히
성적인 타락을 의미하는 것이고 đặc biệt là chỉ về tội tha hóa về mặt tình dục à. 또 강포는 잔인한 죄를 말하는 겁니다. Còn hung bạo ở đây là chỉ về những tội tàn bạo à, 살인죄를 말하는 거예요. là nói về tội giết người à. 그래서 이 아주 죄악이 가득한 그런 시대가 됐습니다. Thời điểm này là thời điểm mà tội lỗi đầy tràn à. 그래서 하나님이 물로 세상을 심판하실 것을 결정하셨어요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời lúc đó đã quyết định sẽ phán xét thế gian bằng nước à. 하나님이 노아에게 이르시되 내가 그들을 땅과 함께 멸하리라. Đức Chúa Trời phán với Noe, ta đã quyết định tận diệt mọi người, 이 ta sẽ tiêu 창세기의 diệt chúng khỏi mặt đất. 창세기 역사를 보면요. Chúng ta nhìn ở trong lịch sử sáng thế ký à, 죄와 심판이 반복되는 역사를 가지고 있어요. liên tục lặp lại cái mà đó là phạm tội rồi bị phán xét, phạm tội rồi bị phán xét à. 그래서 하나님 오해할 수도 있습니다. Nên là chúng ta có thể hiểu lầm về Đức Chúa Trời à. 하나님 왜 이렇게 심판을 많이 하실까? Sao Đức Chúa Trời phán xét nhiều thế? 예, 그런데요. Tuy nhiên à, 자, 이런 사람들이 있습니다. cũng có người như thế này à. 히틀러, Hitler à, 또 폴포트, hay Pol Pot à, 또 김일성. và Kim Il Sung 자, à. 이런 사람들은요. 사람들을 많이 죽였던 사람들. Những người này là những người đã giết rất nhiều người ạ. 예. 사실 이런 사람들은요. 빨리 죽는 게 축복일까요? 오래 사는 것이 축복일까요? Thực tế những người như này càng sống lâu thì càng là được phước, hay là càng chết sớm thì càng được phước hơn ạ? 오래 살면 살수록 죄를 더 많이 짓습니다. Những người này càng sống lâu thì càng phạm tội nhiều hơn ạ? 그러면 성경에는 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있다고 말씀하셨기 Ở 때문에 trong sách Kinh Thánh đã nói rằng theo như đã định cho loài người phải chết một lần rồi chịu phán xét ạ. 예, 심판이 있으면요 Nếu như có sự phán xét ạ, 죄를 더 많이 지으면 그건 축복이 아닌 거예요. thì cái việc mà càng phạm nhiều tội đó không phải là được phước đâu ạ. 예. 빨리 죽는 것이 오히려 축복일 수 Mà 있어요. chết sớm có khi là được phước hơn ạ. 노아 시대 때 Và trong thời của Noe ạ, 모든 사람들의 그 마음의 생각이 악한 거예요, 악한 거. tấm lòng và suy nghĩ của tất cả mọi người đều gian ác ạ. 더 이상 희망이 없어요. Không có hy vọng gì thêm ạ. 더 이상 시간이 더 길어지면 더 많은 죄를 지어요. Nếu như mà thời gian càng dài hơn thì họ càng phạm nhiều tội hơn ạ. 그래서 세상을 끝내시기로 말씀하신 겁니다. Và Đức Chúa Trời đã quyết định tận diệt thế gian ạ. 노아라는 사람을 선택하셨습니다. Đức Chúa Trời đã chọn lựa một người tên là Noe ạ. 너는 잣나무로 너를 위하여 방주를 짓되 그 안에 간들을 막고 역척으로 안팎을 칠하라. Con hãy đóng một chiếc tàu bằng gỗ gô phe, chia thành từng phòng và chét nhựa chai cả trong lẫn ngoài. 이 노아가요 방주를요 수십 년 동안 지었어요. Tàu của Noe đã được đóng trong vòng mấy chục năm ạ. 그리고 방주를 완성했을 때 그 Và khi mà con tàu đó được hoàn tất ạ, 뒤로 이제 비가 내리기 시작합니다. lúc đó mưa bắt đầu trút xuống đất ạ. 노아 600세 되는 Vào năm Noe 600 tuổi, 40주야를 비가 땅에 쏟아졌더라. mưa trút xuống đất suốt 40 ngày và 40 đêm. 비가 많이 내리면요 Khi mà nước rơi nhiều ạ, 이게 회입니다, 회. đây là Huế ạ. 항상 회는 잠겨요. Huế luôn bị ngập ạ. 이 집중호우가 내리면 Nếu như mà cùng với nước bùn đổ xuống ạ, 이렇게 도시가 잠깁니다. một thành phố có thể bị ngập như thế này ạ. 40주야를 Mà nước mưa đã tuôn tràn suốt 40 ngày đêm. 깊은에 샘들이 터지고 Thậm chí là các nguồn của vực lớn nổ tung. 그 하늘에 모든 물이 다 쏟아지면 Nước ở trên tầng trời đổ hết xuống trái đất ạ. 지구가 다 물로 덮일 수밖에 없어요. Nó chỉ có thể khiến cho trái đất của chúng ta hoàn toàn bị bao phủ bởi nước ạ. 예, 바다 밑에도 지구에도 물층이 있답니다. Ở bên dưới ạ, lớp đất của chúng ta thì cũng có mạch nước ngầm ạ. 이 땅 속에 엄청난 물층이 있대요, 물층. Mọi người có biết là ở bên dưới lớp đất của chúng ta có một tầng nước rất là nhiều không 그 ạ? 물층은요, 바닷물에 지금 지표에 있는 바닷물의 4배가량 된답니다. Số lượng nước ngầm ở dưới đất nhiều gấp 4 lần lượng nước biển hiện tại ạ. 이 물이 다 터져서 나온 겁니다. Sau cái thời điểm đó thì mạch nước ngầm này đã bị nổ tung ạ. 창세기에 보면은 Và ở trong sáng thế ký ạ, 하나님이 하늘 위에 물층을 만드셨다고 했거든요. có nội dung là Đức Chúa Trời sáng tạo vòm nước bao quanh trái đất ạ. 나중에 이제 그것도 자세히 배워보기로 Sau này 하고요. thì chúng ta sẽ học kỹ về cái này nữa ạ. 근데 이 물층이 있으면은 Và nếu như mà trái đất của chúng ta có lớp nước bao bọc ạ, 예, 태양으로부터 오는 모든 안 좋은 해로운 광선들이 다 그 물층에 막힙니다. nó sẽ làm ngăn những cái tia ánh sáng có hại chiếu thẳng từ mặt trời xuống trái đất ạ. 그래서 사람이 살기가 너무 좋은 환경이 되는 거예요. Bởi vậy nên thời đó là một cái thời mà con người có cái điều kiện sống rất là tốt ạ. 그래서 노아가 600살까지 살았습니다. Bởi vậy nên Noe thời đó đã có thể sống đến 500-600 tuổi ạ. 근데 그
죄로 인해서 그 물증이 다 쏟아져 내리는 Nhưng bởi 겁니다. tội lỗi mà Đức Chúa Trời đã để cho lớp nước đó xả toàn bộ vào trái đất 물이 땅에 더욱 창이라매 천하의 높은 산이 다 덮였더니 Nước càng dâng cao trên đất, cao đến nỗi tất cả những ngọn núi cao dưới bầu trời đều bị ngập. 육지에 있어 코로 생물의 기식을 호흡하는 것은 다 죽었더라. Tất cả các loài có hơi thở trong lỗ mũi, tức là các loài sống trên đất liền đều chết hết. 이런 엄청난 사건이 있었어요. Một chuyện rất lớn như thế này đã xảy ra. 근데 이것이 과연 사실일까? Thế nhưng chuyện này liệu rằng có phải là sự thật hay không? 이 노아와 홍수에 대한 그런 사실성을 우리가 찾아볼 수 있습니다. Chúng ta có thể tìm về tính thực tế của trận đại hồng thủy Noe. 이 방주의 크기를 하나님께서 노아에게 말씀해 주셨거든요. Đức Chúa Trời còn phán cho Noe biết về cách kích thước đóng tàu 예, 여기 베트남어로 보면 150m라고 그러잖아요. Tiếng Việt có nói là chiều dài là 150 mét. 예, 100m가 넘는 배예요. Đây là một con tàu lớn hơn cả 100 mét 노아가 그것을 어떻게 만들겠습니까? Làm thế nào Noe có thể đóng một con tàu lớn như vậy 100m가 넘는 배는요. 영국에서 처음 만들었거든요. Con tàu lớn hơn 100 mét được đóng lần đầu tiên ở tại Anh 그것도 한 100년 전에 만든 겁니다. Và nó được đóng cách đây 100 năm trước thôi 배 만드는 건 굉장히 어려운 거예요. Kỹ thuật đóng tàu là điều rất khó 이 균형도 맞춰야 되죠. Bởi vì làm sao để cho nó có thể giữ thăng bằng 또 이 바닷물은 움직이니까 Và vì nước biển nó liên tục đánh lên xuống 또 깨질 수도 있고 Nên là thuyền có thể bị gãy 뒤집힐 수도 있고 Có thể bị lật ngược 그죠? Đúng không 이 배 만드는 게 어려운 겁니다. Nên là cái việc mà làm tàu là điều rất 그래서 khó 노아는 하나님이 보여주신 그 설계도대로 정확히 만들었어요. Tuy nhiên Noe đã đóng tàu theo đúng kích thước mà Đức Chúa Trời phán cho 지금 그 미국의 켄터키주에 가보면 Bây giờ ở bang Kentucky của Mỹ 예, 이렇게 방주 성경에 나와 있는 크기대로 이렇게 방주의 모형을 Người 만들어놨어요. ta đã làm ra hình mẫu của con tàu được nói đến y như ở trong Kinh Thánh 예, 사람 크기를 보이시죠? Mọi người có thể nhìn thấy kích thước của con người so với con tàu đúng không ạ? 엄청 큰 배예요. Đây là một con tàu rất lớn 이런 배를 만들었습니다. Noe đã đóng một con tàu như thế này 이 배에 실을 수 있는 컨테이너는요 450개나 된대요. 450. Và trên con tàu này có thể chứa được 450 cái container 컨테이너 아시죠? Mọi người biết những cái container không ạ? 450개가 들어간다는 거예요. Ở trên con 그만큼 tàu 크다는 này là một kích thước mà có thể chứa được 450 container 여기에 혈육 있는 모든 생물을 너는 각기 암수 한 쌍씩 방주로 이끌어들여 모든 지구에 사는 동물을 다 태웠다는 거예요. Về các loài sinh vật, con hãy đem vào tàu mỗi loài một cặp, có đực có cái, có trống có mái, để giữ cho chúng cùng sống với con. Có nghĩa là tất cả các loài động vật sống trên trái đất này thở bằng lỗ mũi thì đều đã lên tàu 그 짐승, 이 지구상의 짐승들이 얼마나 많습니까? Nhưng mà ở trên thế giới này có biết bao nhiêu động vật 예, 다 태울 수 있을까요? Liệu rằng con tàu này có thể chở hết mỗi loài một cặp không 태울 수 있습니다. Có thể 지구상에 있는 동물의 수를 세어 보면은 Khi mà đếm số các động vật ở trên thế giới 예, 포유류가 3,500종, động vật có vú là 3.500 loài 조류가 8,600종, Loài chim là 8.600 loài 예, 양서류와 파충류 5,500종, Loài lưỡng cư và bò sát là 5.500 총 loài 예, 17,600종 정도 된다고 그래요. Tổng cộng là có khoảng 17.600 loài 암수 한 쌍씩이니까 Mà ở đây là dẫn mỗi con được một cái, một cặp đi lên đúng không ạ? 곱하기 2 해야죠. Vậy thì chúng ta phải nhân đôi lên đúng không ạ? 35,200마리. Vậy thì tức là 35.200 con 그래서 지구 동물의 3배를 수용할 수 있다. Nhưng mà kích thước của con tàu Noe này là một kích thước có thể chở gấp 3 lần số động vật đó 이 동물들이 이제 큰 것도 있고 작은 것도 있잖아요. Động vật thì cũng có những loài bự, có những loài nhỏ đúng không ạ? 그 평균 사이즈가 양이랍니다. 양. Và người ta chia bình quân thì các loài động vật nó tính ra là con số của một con cừu 근데 양 크기 되는 짐승을요 12만 5천 마리를 실을 수 있다 그래요. Và con tàu Noe này thì có thể chứa được 125.000 con có kích thước chia ra trung bình bằng con cừu 그래 충분히 실을 수 있는 거예요. Nếu vậy thì con tàu Noe này có thể đủ để có thể chứa các loài động vật 이 양도 그 염소도 종류가 많습니다. Như con dê cũng có nhiều chủng 양도 종류가 많습니다. Cừu cũng có nhiều chủng 돼지, Lợn cũng có nhiều 닭. chủng, gà cũng vậy. 예, 고양이, 개도요 종류가 많습니다. Chó với lại mèo cũng có nhiều chủng 지구상에 339개의 개 종이 있답니다. Người ta nói rằng trên thế giới có 339 chủng chó 그런데 똑같이 개예요, 개. Nhưng mà nó cùng là loại chó thôi là chó thôi 이 종은요, 그 개의
유전자 안에서 여러 가지 종류들을 이렇게 나올 수 있는 거거든요. Chủng là được tạo ra từ một loài ạ. Nó có thể tạo ra nhiều loài từ trong đó ạ. Tạo ra nhiều chủng từ trong loài ạ. 백인도 있고 황인도 있잖아요. Ví dụ như con người chúng ta thì có người da đen, da trắng đúng không ạ? 흑인도 있잖아요. Da vàng. Đúng không ạ? 똑같은 사람이에요. Cùng là con người thôi ạ. 사람 유전자를 갖고 있다고. Người ta mang theo gen di truyền của con người để có thể 다만- tạo ra đa dạng như vậy ạ. 뭐가 달라요? Chỉ khác nhau là cái gì ạ? DNA만 다른 거예요. Chỉ là khác nhau là DNA thôi ạ. 종류가 다른 거예요. 종류가. 그러니까 Chỉ khác là DNA가 chủng thôi ạ. 그 이제 피부색을 결정하는 DNA가 있죠. DNA là cái để quyết định đến màu da đúng không ạ? 그게 하얀색이면 백인이 되는 거예요. Nếu như màu trắng thì là người da trắng ạ. 그 흑인 까만색이면 흑인이 되는 거예요. Màu đen thì là da đen ạ. 그러니까 이 다른 DNA가 다른 게 아니고요. Không phải là DNA khác nhau ạ. DNA 뭐라고 해야 되나? DNA는 같지만 내용이 다른 겁니다. 내용이. DNA là giống nhau nhưng mà nội dung của nó là khác nhau ạ. 그래서 이 여러 개의 DNA를 갖고 있는 사람이 있거든요. 여러 종류의 DNA. Cũng có người là mang trong mình rất nhiều loại DNA ạ. 예를 들어서 Ví dụ như ạ, 흑인하고 백인하고 결혼을 했어요. người da trắng và da đen đã kết hôn với nhau ạ. 그러면 아이를 낳으면 뭐가 나올까요? Khi mà sinh con thì sẽ tạo ra con gì ạ? 흑인도 나오고 백인도 나올 수 있어요. Cũng có thể đẻ ra con da trắng mà cũng có thể đẻ ra con da 그리고- đen đúng không ạ? 초콜릿색도 나와요. Và cũng có thể tạo ra con có màu da sô cô la ạ. 섞여. Nó bị pha lẫn à? 그리고 그 상태로 동양인하고 또 Và 결혼하잖아요. ví dụ con của con lai đó lại kết hôn với người Đông Nam Á da vàng ạ. 왜 동남아에 또 자녀를 낳으면은 Thì lại sinh ra con nữa đúng không ạ? 그러면 이제 흑인도 나오고 백인도 나오고 동양인도 나올 수 있어. Thì sẽ tạo ra có thể là sinh ra người da vàng, da trắng hoặc da đen đúng không ạ? 여러 유전자를 갖고 있는 사람이 있어요. Cũng có những người là mang trong mình rất nhiều gen di truyền ạ. 그러니까 방주에 들어가는 이 개가요. Bởi vậy nên là con chó mà đi lên tàu của Noe cũng vậy ạ. 여러 유전자를 갖고 있는 개가 방주에 타면요. Nếu như là một con chó mang theo nhiều gen di truyền ạ, 그러면 그 다음에 thì, 여러 종류의 품종이 나올 수 있는 thì 거예요. từ con chó đó có thể sinh ra rất là nhiều chủng chó ạ. 그래서 한 쌍만 태운 거예요. Nếu vậy nên vậy là mỗi loài thì chỉ cần một cặp là được ạ. 이 말도 350개의 종이 있는데 한 종만 태우면 돼. Ngựa cũng vậy, nó có 350 chủng và chỉ cần một cặp ngựa đi lên tàu là được ạ. 이 당시에 공룡도 있었습니다. 공룡. Và thời điểm đó cũng có khủng long ạ. 공룡도 방주에 탔을까요? Mọi người nghĩ rằng khủng long có lên tàu không ạ? 탔습니다. Có ạ. 예. 이 욥기서에 보면은 Ở trong sách Kinh Thánh Job ạ. 예. 욥기는 이제 아브라함 시대에 살았던 사람이거든요. Job là người đã sống ở trong thời của Abraham ạ. 근데 거기 보면 공룡 같은 그런 짐승이 나와요. Ở trong đó có miêu tả đến một loài động vật giống như khủng long ạ. 막 입에서 불도 나오고요. Từ miệng nó phun ra lửa. 예, 꼬리가 큰 나무, 백향목 같아서 땅이 흔들릴 정도로 그런 큰 짐승들이 나오는데 Đuôi của nó lớn như cây gỗ bá hương làm rung chuyển cả đất. 이게 공룡이에요. Đó chính là khủng long 근데 ạ. 공룡들의 특징들을 보니까 Và nhìn vào đặc trưng của khủng long ạ. 알에서 나와서 Sau khi mà nó được nở ra khỏi trứng ạ, 바로 성장하는 게 아니에요. thì không phải ngay lập tức nó lớn đùng lên đâu ạ. 이 5년 정도까지는요. 크기가 작답니다. Trong khoảng 5 năm đầu thì kích thước của nó sẽ nhỏ ạ. 그리고 5년 이후에 크기가 엄청 커진다고. Rồi 5 năm sau đột ngột nó mới lớn lên vù ạ. 그러니까 그 크기가 작을 때 방주 탈 수 있는 Bởi 거예요. vậy nên khi mà con khủng long còn đang kích thước nhỏ thì nó có thể lên tàu ạ. 그래서 지구상의 동물들을 다 태울 수 있습니다. Bởi vậy nên con tàu Noe đủ để có thể chứa tất cả mọi loài động vật trên thế giới, mỗi loài một cặp ạ. 그리고 이 배가요. Và tàu ạ. 이 파도 좀 보십시오. Mọi người hãy nhìn con sóng ở đây ạ. 얼마나 높습니까? Con sóng ở đây cao biết bao ạ. 이게 한 20m 더 될 거예요. Con sóng này là khoảng 20 mét ạ. 온 지구가 물에 덮이면요. Và nếu như mà nước bao phủ toàn trái đất ạ, 엄청난 파도가 쳤을 거예요. thì sẽ có con sóng rất lớn đổ ạ. 배가요. 뒤집힙니다. Làm cho thuyền có thể bị lật ngược ạ. 배가 이런 큰 배도 뒤집혀요. Kể cả một con tàu lớn như thế này cũng có thể bị lật ngược ạ. 또 이렇게 깨지는 배도 있고요. Cũng có tàu bị gãy ạ. 그런데 이 노아의 방주는 안전했을까? Tuy nhiên, liệu rằng con tàu của Noe có an toàn hay không ạ? 놀라운 것은 Một điều kinh ngạc ở đây, 방주의 비율입니다. 비율. đó chính là tỷ lệ của con tàu Noe ạ. 이 방주의 비율이 Tỷ lệ của con tàu ạ. 가로 세로 비율이 1대 6이거든요. Tỷ lệ giữa chiều ngang và chiều dài là 6:1 ạ.
이 1대6 비율이 배에서 가장 안정적인 비율이에요. Tỷ lệ 61 là tỷ lệ khiến cho con tàu an toàn nhất à? 보통 배 상선 있죠. 상선은 무역선은 7대1, 8대1로 만든답니다. Bình thường thì những người đóng tàu ạ thì người ta sẽ đóng tàu với tỷ lệ là 71 hay là 81 ạ. 왜냐면 빨리 가야 되니까. Đó là những người mà đóng tàu với cái mục đích là để đi săn bắn hay là để làm gì đó, 안정성은 좀 떨어지지만 để với mục đích là đi thật nhanh. Nhưng mà làm như thế thì cái độ an toàn nó có thể giảm xuống ạ. 방주는 뭐 빨리 갈 일이 없어요. Nhưng mà đối với tàu Noe thì không cần phải đi nhanh 그냥 ạ. 안전하게만 하면 Mà 돼요. nó chỉ cần an toàn là được ạ. 그래서 이 하나님이 보여주신 그 설계 비율대로 그대로 만들었는데 Đối với bản thiết kế của Đức Chúa Trời ban cho Noe, người ta đã làm một kích thước tương tự như vậy. 노아의 방주는 완벽한 선박이다. Thì người ta thấy rằng con tàu của Noe là một con tàu rất an toàn ạ. 높이 40m 파고에도 안전하다. An toàn trên con sóng cao 40 mét. 방주의 안정성 조선 전문가들도 인정했다. Các chuyên gia đóng tàu thừa nhận rằng tàu Noe rất an toàn. 예. 이거를 한국의 해사 연구소에서 실험을 했습니다. Và một đội nghiên cứu ở bên Hàn Quốc đã làm thí nghiệm về tính an toàn của con tàu Noe này ạ. 가장 안정적인 선박으로 판정을 했습니다. Và con tàu này đã được đánh giá là một tỷ lệ an toàn nhất ạ. 이 배 만드는 국가가 세계에서 몇 안 돼요. Số các quốc gia đóng tàu trên thế giới thì không có mấy đâu ạ. 보니까 한 10개 정도 되는 것 같아요. Chỉ có khoảng là 10 quốc gia thôi ạ. 그 중에 한국, Trong số đó là có Hàn Quốc ạ. 네, 조선 강국입니다. Là một quốc gia đứng đầu trong việc đóng tàu ạ. 이 배를 만들기 전에 모형으로 만들어서 실험을 여러 번 합니다. Trước khi mà đóng con tàu trên thực tế, người ta sẽ làm mô hình với kích thước đó thu nhỏ để thí nghiệm nhiều lần ạ. 예, 만들고 실수하면 안 되잖아요. Bởi vì một khi đã làm ra con tàu lớn rồi, nếu như có sai sót thì nó sẽ gây chuyện lớn đúng không ạ? 만들기 전에 테스트를 먼저 다 하거든요. Nên trước khi mà làm con tàu thực tế thì người ta sẽ 그래서- làm thí nghiệm liên tục ạ. 그 배 실험하는 그 실험실에서 Ở phòng thí nghiệm tàu ạ, 그 연구원들이 các nhân viên nghiên cứu 이 노아의 방주를 50분의 1로 만들어서 실험을 했습니다. đã làm một con tàu với kích thước 1/50 với con tàu Noe thực tế để làm thí nghiệm ạ. 여기 한번 보세요. Chúng ta cùng Tại xem một ạ. viện nghiên cứu công nghệ hàng hải trong một thí nghiệm mô hình, một mô hình nhỏ theo tỷ lệ 1/50 của con tàu đã được tạo ra và đặt con tàu nổi trên một bể nước lớn. Các con sóng nhân tạo được tạo ra cùng các thiết bị đo lường tiên tiến đã được lắp đặt để đo chúng. Theo kết quả thí nghiệm, với cấu trúc này, con tàu có được độ an toàn cao. Nếu độ dày của gỗ khô dùng để đóng tàu dày ít nhất là 30 cm thì nó có thể chịu được sóng cao tới 30 m. Và ngay cả khi sóng thực tế cao tới 43 m thì người ở trên tàu cùng các công trình khác vẫn có thể vận hành hoàn toàn. Ngoài ra, khả năng khắc phục tình trạng lật úp của con tàu do sóng lớn, tức là độ an toàn để tàu trở lại thế thăng bằng trên mặt nước, được xác định là cao hơn tiêu chuẩn hiện hành của Cục Hàng hải Mỹ gấp 13 lần. Và nếu nước muốn tràn vào tàu, thì chiều cao của con sóng phải cao hơn 40 m. Khi xét đến con sóng mạnh nhất từng được ghi nhận trên đại dương với độ cao khoảng 30 m, thì chúng ta có thể biết được rằng con tàu này thật an toàn đến bất ngờ. 노아가 어떻게 가장 안전한 선박의 비율을 알 수 있겠습니까? Làm thế nào mà Noe lại biết một cái tỷ lệ con tàu an toàn như thế này ạ? 말도 안 되는 거예요. Đây là điều rất khó giải thích đúng không ạ? 하나님이 알려주셨기 때문에 안전한 선박을 만들 수 있는 겁니다. Nhưng mà lý do đó là bởi vì Đức Chúa Trời đã cho Noe biết nên ông mới có thể đóng một con tàu có tỷ lệ an toàn nhất như thế 창세기 này. 8장 4절에 보시면 Trong Sáng Thế Ký đoạn 8 câu 4 ạ, 이 방주가 아라랏산에 머물렀다고 돼 있습니다. có nói rõ con tàu này đã tấp trên núi Ararat ạ. 예, 방주가 발견됐습니다. Người ta đã phát hiện ra con tàu ạ. 여기가 아라랏산이에요. Và đây chính là núi Ararat được đề cập trong Kinh Thánh ạ. 예, 터키 동부 지역에 Ở khu vực phía đông của Thổ Nhĩ Kỳ ạ. 아르메니아 국경에 Nằm ở trên đường ranh giới với lại Armenia 아라랏산이 있습니다. có núi Ararat ạ. 예, 여기 아라랏산입니다. Đây chính là núi Ararat ạ. 해발 5,165m. Ở độ cao 5.165 m so với mặt nước 노아의 biển. 방주 묻힌 곳입니다. Người ta đã tìm thấy con tàu Noe. 여기 사람들은요, 여기에 노아 방주가 있다고 믿고 있어요. Và những người xung quanh ở đây ai cũng tin là có con tàu Noe ạ.
이게 아르메니아 여권이죠. Đây là hộ chiếu của Armenia. 예, 여기 보시면은 Mọi người nhìn ở quốc huy ạ. 여기 국장을 크게 해보면 Phóng to quốc huy lên ở đây ạ. 이거 뭡니까 이게? Ở đây là gì đấy ạ? Mọi người có thấy không ạ? 보이세요? Mọi người có thấy cái này không ạ? 여기 산이 있잖아, 산. Ở đây là ngọn núi đúng không ạ? 아라라산이요. Đây là núi Ararat đấy 똑같이 ạ. 생겼잖아요. Giống hệt thực tế đúng không ạ? 여기 뭐가 있습니까? Và ở trên đây thì có cái gì ạ? 노아의 방주예요. Con tàu Noe ạ. 노아 방주 그려놨잖아. Ở đây vẽ con tàu Noe đấy ạ. 이 사람들 다 믿는 거예요. Tất cả mọi người ở đây đều tin ạ. 여기 많은 사람들이 이 산에 다녀왔습니다. Và cũng đã có rất nhiều người này đã leo lên núi đó để kiểm tra trên 이게 thực tế ạ. 노아의 방주를 찾았다고 하는 그런 그 책들이에요, 책들. Đây chính là những cuốn sách đã ghi chép lại việc phát hiện ra tàu Noe trên núi ạ. 러시아에서 실제 찍은 사진입니다. Đây là hình ảnh chụp thực tế của quân đội Nga. 예. 러시아에서 군대를 파견해가지고 노아 방주를 찾았거든요. Nga đã cử quân đội lên núi và đã tìm thấy tàu Noe ạ. 그리고 이 사진은 미국의 짐 어윈이라는 우주 비행사가 찍은 사진이에요. Một nhà phi hành gia tên là Jim Owen đã chụp lại bức hình này ạ. 예, 실제로 거기 올라가서 사진 찍었습니다. Ông đã thực tế lên đó và chụp hình lại ạ. 노아의 방주를 발견한 거예요. Họ đã phát hiện được tàu Noe trên thực tế ạ. 페르난도 나바라라고 하는 사람은 Một người tên là Fernando Navarra 노아의 방주를 잘라서 가져왔습니다. ông đã cắt một mảnh gỗ ở trên tàu Noe và đem về ạ. 예. 그래서 이제 그거를 이제 조각을 내 가지고 나무 연구하는 곳에 이제 보냈어요. Ông đã cắt những mảnh gỗ nhỏ ra và chia ra gửi cho đến các viện nghiên cứu để nghiên cứu ạ. 이게 스페인 쪽에 있다 그러더라고요. Thấy bảo ở đây là bây giờ là ở phía Tây Ban Nha. 지금 이게 이 나무가 한 5,000년 정도 됐다라고 그렇게 연구소에서 연구 결과를 발표했습니다. Và ở viện nghiên cứu người ta đã đưa ra kết quả nghiên cứu rằng mảnh gỗ này thuộc vào 5.000 năm trước ạ. 그럼 노아 시대랑 똑같이 되는 거예요. Nó giống hệt với thời đại của Noe ạ. 노아 시대가 한 4,500년 정도 됐거든요. Bởi vì thời đại của Noe là khoảng cách đây 4.500 năm trước ạ. 배가 발견된 거예요. Người 실제. ta đã phát hiện con tàu Noe trên thực tế ạ. 해발 4,000m. Ở độ cao 4.000 mét so với mực nước biển. 이게 지금 5,100m짜리 산이잖아요. Ở đây là ngọn núi hơn 5.000 mét ạ. 노아 방주는요. Mà tàu Noe thì phát hiện 한 4,000m 가량이 있습니다. ở cái khu vực khoảng 4.000 mét ạ. 4,000m. 4.000 mét. 이 2,000m 이상 되면요. Ở độ cao trên 2.000 mét 이게 수목 한계선입니다. là đường vành đai sự sống ạ. 더 이상 나무가 없어요. Từ đây là sẽ không có cây có thể sinh sống được ạ. 3,000m 이상 되면은 Từ độ cao 3.000 mét đổ lên ạ. 이제 눈이 안 녹아요. Tuyết ở đây sẽ không tan ạ. 네, 만년설이에요. 이제. Người ta gọi là tuyết muôn năm ạ. 위에는 산소도 별로 없어요. Và ở phía bên trên cao thì không có không khí oxy mấy ạ. 올라가는 것 자체가 너무 위험한 거예요. Cái việc mà leo lên đỉnh núi cao ạ là một điều rất nguy hiểm. 그런데 4,000m 되는 그 높은 곳에 Tuy nhiên ở một nơi có độ cao là trên 4.000 mét như vậy, 어째서 큰 무거운 그 컨테이너 450개가 들어갈 수 있는 큰 배가 발견이 되냐? làm thế nào mà người ta lại phát hiện được một con tàu lớn có thể chứa được 4.500 cột container ở trên độ cao là 4.000 mét à? 예, 이거는요 사람의 힘으로 옮길 수 없어요. Đây là điều mà con người không có thể nào mà vận chuyển được một con tàu như vậy đặt lên ngọn núi cao như vậy đâu ạ. 예, 이거 보셨습니까? Mọi người đã từng nhìn thấy cái này chưa ạ? 이게 이제 일본에 큰 대지진이 일어나서 쓰나미가 왔습니다. Sau khi mà một trận đại động đất xảy ra ở Nhật Bản đã kéo theo sóng thần à? 그러니까 이 물이 넘쳐 흐르니까 Nó khiến cho nước tràn vào, 배를 육지에 옮겨 놓은 거예요. đẩy thuyền vào trong lục địa. 이 방주를 산에다 올릴 수 있는 것은 물밖에 없어요. Cái thứ duy nhất có thể chuyển con tàu này lên núi chỉ có thể là nước thôi ạ. 노아의 홍수가요. Nước của trong trận đại hồng thủy Noe ạ. 전 세계를 다 덮고 있었기 때문에 Đã bao phủ toàn bộ trái đất, vì thế nên 그 노아의 방주를 옮겨 놓은 겁니다. con tàu Noe này đã được chuyển và đậu tấp trên núi Ararat ạ. 안 그러면 이게 설명이 안 돼요. Còn nếu không ạ thì không có thể giải thích được cho điều này ạ. 네, 이렇게 큰 배를 사람이 분명 만든 거거든요. chắc 이걸 chắn 어떻게 옮겨요? chắc chắn là con người đã tạo ra cái thuyền lớn như thế này, nhưng mà bằng sức của con người thì không có thể nào mà chuyển nó lên núi được ạ. 전 세계에 홍수의 흔적이 있습니다. Và trên toàn thế giới cũng có dấu tích của việc trái đất đã bị bao phủ trong nước ạ. 이런 모습이었겠죠 그 당시에. Thời điểm đó hình ảnh trái đất sẽ là như thế này ạ. 물은요 흔적을 남겨요. Nước thì sẽ tạo ra vết tích ạ.
이게 물의 흔적이거든요. Đây chính là những vết tích của nước à? 퇴적층. Là lớp đá trầm tích à? 이게 퇴적층입니다. Đây là đá trầm tích à? 제가 학생 때는요. Hồi thầy là học sinh à? 이 퇴적층이 아주 수만 년 동안 쌓이고 쌓여서 만들어졌다 이렇게 말했어요. Thầy được học là cái lớp đá trầm tích này được tích tụ sau rất nhiều năm, nó tích tụ từng lớp lên à? 근데 지금은요. Nhưng mà bây giờ à, 학교에서 그렇게 안 가르칩니다. ở trường người ta không dạy như vậy nữa đâu à? 이 퇴적층은 물로 만들어지는 거예요. Lớp đá trầm tích này được tạo ra bởi nước à? 이 세상에 암석들이 있죠. Trên trái đất thì có các loại đá, 화성암도 있고 có đá magma, 또 퇴적암도 có 있습니다. đá trầm tích. 화성암은 Đá magma 용암으로 만들어지는 거예요. được tạo từ dung nham của núi lửa à? 퇴적암은 Còn đá trầm tích à? 물로 만들어지는 거예요. Được tạo ra bởi nước à? 그래서 지각층 75%가 퇴적암인데 75% lớp vỏ trái đất là đá trầm tích à? 이것이 대홍수를 뒷받침하고 있는 것입니다. Đây làm dẫn chứng cho trận đại hồng thủy à? 지구의 내부의 암석은요 95%가 화성암입니다. Loại đá ở trong trái đất của chúng ta ở bên dưới à, thì 95% lại là đá magma. 그런데 지표면의 75%는 퇴적층이라는 거예요. Nhưng mà cái lớp bề ngoài trái đất của chúng ta 75% lại là đá trầm tích à? 예. 세상에 세계 어디를 여행해도요 Dù cho chúng ta đi du lịch ở đâu trên thế giới đi nữa à, 다 지구의 속살은 퇴적층입니다. tất cả bên ngoài đều là lớp đá trầm tích à? 이게 중국이에요. Đây là Trung Quốc à? 이게 퇴적층입니다. Đây là đá trầm tích à? 미국의 Ở Mỹ à? 그랜드 캐년이죠. Đây chính là vườn quốc gia Grand Canyon đúng không ạ? 엄청 깁니다. Nó rất dài à? 400m가 넘습니다. Khoảng hơn 400 mét à? 400km. À, 400 km à? 다 퇴적층입니다. Đều là đá trầm tích à? 아시아도 퇴적층이고요. Ở châu Á cũng có đá trầm tích. 호주, Úc à? 아프리카, Châu Phi à? 남극까지 Nam Cực cũng có 또 à? 세계에서 가장 높은 에베레스트 산도 Kể, 퇴적층입니다. kể cả ngọn núi cao nhất trên thế giới là ngọn núi Everest cũng có đá trầm tích à? 이거 한번 보시죠. Chúng ta cùng xem này. Trầm tích có mật độ cao di chuyển cùng với nước trong một lần gọi là trầm tích đáy đá. Và ngày nay nhiều địa chất học khởi nhận thấy các tầng địa chất đã được hình thành qua quá trình của dòng trầm tích đáy. Dòng trầm tích đáy tạo ra các thiên tai như động đất, sóng thần hoặc hỏa đất. Các tầng địa chất của Grand Canyon cũng được hình thành bởi trầm tích đáy này. Một chương trình chống biến đổi là sự kiện xảy ra lên vào năm 1980. Khi núi lửa phun trào, một trận lở đất quy mô lớn đã xảy ra, và dòng trầm tích đã xuống với tốc độ nhanh đến 100 km/h. Khi đó, dưới chân núi đã hình thành một lớp điện rõ rệt dày 7,5 mét, và điều đó chỉ mất chưa đầy 5 tiếng đồng hồ. Cuối cùng, bề rộng của dòng của các điện tầng không phụ thuộc vào thời gian mà phụ thuộc vào quy mô của dòng trầm tích đáy. Nói cách khác, đang có biến động lớn thì quy mô của điện tầng càng lớn. Hơn 70% điện là đá trầm tích và có những điện tầng trải rác khắp Bắc Mỹ trong chúng ta. Vậy những điện tầng trải rác trên toàn trái đất này có ý nghĩa gì? Chúng ta nói đến việc đã bao phủ toàn thế giới. Chính là trận đại hồng thủy trong sách sáng thế. 지표의 75%가 퇴적층이라는 것은 Việc 75% lớp vỏ trái đất là đá trầm tích. 노아의 대홍수가 있었다고 하는 확실한 증거입니다. Đây chính là chứng cứ rõ ràng minh chứng rằng đã có trận đại hồng thủy Noe xảy ra trên thực tế à? 그리고 시편 33편에 보면요. Và ở trong Thi Thiên đoạn 33 그 물에 대한 이야기를 하고 있는데 có nói về nước à? 이런 말씀이 있습니다. Như thế này à? 저가 바닷물을 모아 무더기를 같이 쌓으시며 깊은 물을 곳간에 두시도다. Ngài thu nước biển lại thành đống và chứa nước sâu trong kho. 물을 쌓아 놓을 수 있어요? Nước thì có thể nào mà chất đống lên được không ạ? 얼려서 쌓는 거예요. Nhưng mà Chúa chất đống bằng cách là đóng băng nó lại à? 자, 이 남극과 북극에 얼음이 있습니다. Ở Nam Cực và Bắc Cực thì có đá băng tuyết à? 이게 남극의 얼음이죠. Đây chính là băng tuyết của Nam Cực à? 이 얼음이요. 두꺼운 건 4kg까지 되거든요. Cái độ dày ở chỗ cao nhất của cái tảng băng này là kéo dài 4 km à? 이 남극의 얼음이 다 녹으면 어떻게 돼요? Nếu như băng ở toàn bộ Nam Cực mà tan ra thì sẽ như thế nào ạ? 해수면이 58m 상승하는 거예요. Mực nước biển sẽ gia tăng 58 mét à?
남극의 얼음이 녹으면 Nếu như mà các tảng băng ở Nam Cực và Bắc Cực đều tan thì khoảng từ 80 đến hơn 85% bề mặt trái đất sẽ biến thành 80에서 biển. 85% 땅이 다 잠긴다는 겁니다. Tức là 80 cho đến 85% lục địa của trái đất bây giờ nó sẽ bị ngập trong biển đấy ạ. 노아의 홍수 사건이 신화나 전설이면 Nếu như mà trận đại hồng thủy Noe chỉ là truyền thuyết hay huyền thoại ạ, 물이 남아 있을 리가 thì 없잖아요. không có chuyện là để lại nước như thế này ạ. 근데 물이 남아 있어요. Nhưng mà số nước đó bây giờ vẫn còn nguyên ở đây ạ. 노아 홍수 때 전 세계를 덮었던 물이 그대로 있다니까. Số nước mà đã bao phủ trái đất trong thời của Noe vẫn còn y nguyên ở trên trái đất này ạ. 남극이 엄청 큽니다. Nam Cực, diện tích của Nam Cực rất lớn ạ. 미국 대륙이 다 들어가요. Nó có thể vừa cả đại lục của Mỹ ở trong này ạ. 여기에 이제 얼음이 쌓여 있잖아요. Mà lớp băng đấy còn chất đống dày lên ạ. 뭐 2kg짜리도 있고 뭐 그 깊은 건 4kg까지 있고. Có chỗ là dày 2 km, có chỗ là dày 4 km ạ. 근데 이 남극의 땅이 어떻게 생겼냐면 Và hình hài của đất Nam Cực là như thế nào ạ? 이렇게 생긴 거예요. Như thế này ạ. 이게 남극의 대륙의 모습이에요. Đây là vốn dĩ hình ảnh của đại lục Nam Cực 그럼 ạ. 보통 이제 얼음이 쌓이려면은 Mà bình thường để cho băng tuyết có thể chất đống lên, chất chồng lên ạ, 계속 눈이 내려서 쌓이는 거잖아요. thì tuyết phải liên tục rơi xuống tích tụ lại thì mới thành băng tuyết đúng không ạ? 그러면 이렇게 안 쌓여요. Nếu vậy thì nó sẽ không có tích tụ như thế này ạ. 이 대륙 위에 그 자연적으로 얼음이 생기려면은 Để mà băng tuyết có thể hình thành một cách tự nhiên trên đại lục Nam Cực ạ, 땅 위에만 생긴다고. thì nó sẽ chỉ hình thành ở trên mặt đất thôi ạ. 바닷물 위에서는 얼음이 쌓여질 수가 없어요. Ở trên mặt biển thì băng tuyết không có thể tích tụ lên được ạ. 네, 이거는요 하나님이 얼리신 거예요. Điều này minh chứng rằng Đức Chúa Trời là đấng đã đóng băng nước lại ạ. 그래서 이 중간에 보면 하나님의 부시는 기운에 얼음이 얼고 물의 넓이가 줄어지느니라. Ở trong Kinh Thánh có nói rằng gió lốc từ phương Nam kéo tới, gió lạnh từ phương Bắc tràn về. Hơi thở Đức Chúa Trời tạo nên nước đá, nước mênh mông đông cứng thành băng. 얼리신 거예요. Là Đức Chúa Trời đã 또 đóng băng 깊은 lại ạ. 물을 곳간에 두시도다 했습니다. Và Ngài chứa nước sâu trong kho nữa ạ. 네, 여기는 바다 밑 11,529m. Đây là nơi sâu nhất ở dưới biển là 11.529 mét ạ. 필리핀 동부에 가면은 마리아나 해구가 있어요. Ở phía đông của Philippines có rãnh Mariana. 엄청 깊은 물 창고입니다. Nó là một cái kho nước rất sâu ạ. 예, 여기에 가장 높은 산도 여기 다 들어가요. Kể cả ngọn núi cao nhất thế giới có thể trò vừa vào cái độ sâu này ạ. 여기 있는 물을 다 끄집어내면 Và nếu như toàn bộ số nước ở dưới những vực sâu này được kéo lên ạ, 노아 시대 때 있었던 물이 그대로 남아 있는 거예요. thì tức là toàn bộ số nước của trận đại hồng thủy Noe nó vẫn còn đang ở trong trái đất của chúng ta. 우리가 오늘 과거에 어떤 일이 있었는지를 살펴보았습니다. Ngày hôm nay chúng ta đã cùng học xem trong quá khứ xa xưa đã có việc gì xảy ra. 성경에 있는 모든 내용은요 사실이에요. Mọi nội dung ở trong Kinh Thánh đều là sự thật ạ. 예. 사람이 지어냈다면 이렇게 증거들이 남아 있을 리가 없잖아요. Nếu như mà đây chỉ là một câu chuyện do con người dựng ra thì không có thể nào mà để lại chứng cứ như thế này ạ. 나 여호와가 말하노니 너희 우상들은 소송을 일으키라. Ta Đức Giê-hô-va phán, các ngươi hãy trình bày vụ kiện của các ngươi. 너희는 확실한 증거를 보이라. Hãy đưa ra lý lẽ của các ngươi. 이전 일에 어떤 것도 보이라. Hãy nói cho chúng ta biết về những điều đã xảy ra từ trước. 예, 그래서 과거 일들을 오늘 살펴보았습니다. Bởi vậy nên chúng ta ngày hôm nay đã xem những việc xảy ra từ quá khứ ạ. 그리고 요거 하나만 보시면요. Và chúng ta cùng xem điều này nữa thôi ạ. 노아의 때와 같이 인자의 임함도 그러하리라. Ở trong này có nói như thời Noe thể nào thì lúc con người đến cũng thể ấy. 노아의 때는요. Thời của Noe ạ, 죄악이 가득 찬 시대인데 là thời đại mà tội ác tràn đầy ạ. 인자의 임함은 뭐냐면 Con người được viết hoa ở đây là gì ạ? 예수님을 말하는 거예요. Là chỉ về Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님이 성경에는 예수님이 다시 오신다 이렇게 말하고 있거든요. Trong Kinh Thánh có nói là Đức Chúa Giêsu sẽ quay trở lại ạ. 노아 시대와 같이 인자가 예수님이 다시 오실 때도 죄악이 가득한 시대가 될 것이다 이런 뜻입니다. 노아 시대 때 죄악이 가득 찬 것처럼 Giống như việc tội ác đã tràn đầy trong thời của Noe, 예수님이 다시 오실 때에도 죄악이 가득한 시대가 될 것이다. thì trong thời mà Đức Chúa Giêsu quay trở lại thì tội ác cũng sẽ đầy tràn trên đất thể ấy. 우리 시대요 죄가 가득 찬 시대예요. Thời đại của chúng ta bây giờ là thời đại mà tội ác đã đầy tràn ạ. 그리고 요 뒷부분에 보시면은 Và ở phía sau câu này ạ,
노아 시대 때 어떤 죄가 있는지가 나오죠. Ở trong này có nói đến những tội xảy ra ở trong thời của Noe à? 예, 홍수전에 노아가 방주에 들어가는 날까지 Cho đến trước những ngày trước nạn nụt, 사람들이 뭐 했습니까? người ta đã làm gì ạ? 사람들이 먹고 마시고 장가들고 시집가고 있으면서 Người ta ăn uống cưới gà. 먹고 마시고 이거 죄 아니잖아요. Ăn uống cưới gà không phải là tội đúng không ạ? 여기 무슨 죄가 들어 있습니까? Ở trong này thì có chứa tội gì đấy ạ? 무관심. Đó là tội không quan tâm à? 무관심의 죄. Tội không quan tâm à? 이게 진짜 무서운 거야. Đây là cái rất đáng sợ à? 자녀들이요. 부모 말을 안 듣고 사고 칠 수 있어요. Con cái có thể không nghe lời cha mẹ và chỉ có gây sự à? 그것은 죄잖아요. Điều đó là tội đúng không ạ? 그런데 더 무서운 죄는 Nhưng cái tội còn đáng sợ hơn nữa ở đây ạ. 부모 없이 사는 거예요. Đó là sống như không có cha mẹ à? 아예 부모님이 있는지 없는지 관심 없고 Cũng không quan tâm là có cha mẹ hay không à? 그냥 아예 부모님하고 연을 끊어버렸어요. Mà cắt bỏ mối nhân duyên với cha mẹ luôn à? 예, 그건 진짜 무서운 죄죠. Đó là cái tội rất đáng sợ đúng không ạ? 사람들이 그렇게 한다는 거예요. Con người đang làm điều đó à? 리차드 돈키스라고 하는 사람이 있습니다. Có một 영국에. người anh tên là Richard Dawkins à? 이 사람이요, 큰 돈을 들여가지고 버스에 이런 광고를 실었습니다. Người này đã trả một số tiền lớn để đăng một bài quảng cáo trên xe buýt ở Anh à? 아마 하나님 없을 것입니다. Có lẽ sẽ không có Đức Chúa Trời. 예, 그러니 걱정을 그만하고 인생을 즐기십시오. Bây giờ hãy ngừng lo lắng và tận hưởng cuộc sống đi. 예, 하나님 없는 것을 좋아해요, 사람들이. Người ta thích cái việc là không có Chúa à? 하나님 없는 것하고 즐기는 것하고 무슨 상관이 있습니까? Giữa việc có Đức Chúa Trời và việc vui hưởng, tận hưởng cuộc sống thì có gì liên quan với nhau à? 심판자로 나와요. Trong Kinh Thánh có nói Đức Chúa Trời là đấng phán xét à? 그러니까 하나님이 있으면은 Nếu như có Đức Chúa Trời à? 죄 지을 수 있을까요, 없을까요? Thì liệu rằng có thể phạm tội hay không à? 불편한 거예요. Sẽ rất là bất tiện khi mà phạm 그러니까 tội à? 하나님 없습니다. Bởi vậy nên mong rằng không có Đức Cái Chúa 말이 Trời 뭐야? à? Câu nói rằng không có Đức Chúa Trời có nghĩa là gì à? 심판 없습니다. Có nghĩa là không có sự phán xét đâu. 마음대로 살아도 됩니다. Nên là có thể sống tùy ý. 사람들이 점점 악해지면서 Con người ta càng dần trở nên gian ác 하나님 없이 사는 거 좋아해요. và thích sống như không có Đức Chúa Trời à? 사람들이 먹고 마시고 시집가고 장가들고 있으면서 Trong khi người ta ăn uống cưới gà. 예, 하나님 없이 사는 게 죄예요. Cái việc sống mà như không có Đức Chúa Trời là tội lỗi à? 예, 하나님이 주신 이 몸을 가지고 Chúng ta đem theo cơ thể mà Đức Chúa Trời ban cho. 하나님이 지금도 우리의 생명을 유지시켜 주시고 계신데 Bây giờ Đức Chúa Trời cũng đang duy trì sự sống cho chúng ta. 뭐 몇 분만 숨 못 쉬어도 죽는 사람이요. Chúng ta là một con người chỉ cần không thở mấy phút cũng có thể chết à? 자기가 스스로 사는 줄 안다니까. Nhưng mà con người lại cứ tưởng mình đang tự sống à? 그러니까 하나님에 대해 관심이 없어요. Mình không quan tâm đến Đức Chúa Trời à? 오로지 이 땅에 사는 것만 관심 있어. Mà chỉ quan tâm đến những việc ở trên đất này thôi à? 그게 죄라는 거예요. Đó là tội à? 자, 이 공안을 만나면 어떻게 될까요? Nếu mà gặp công an thì sẽ như thế nào ạ? 걸립니다. Sẽ bị bắt à? 그래서 공안을 이렇게 헬멧 안 쓴 사람은 공안 만나고 싶지 않아요. Nên là những người mà không đội mũ bảo hiểm thì không thích gặp công an à? 네, 그죠. Đúng không ạ? 그러니까 이 죄가 많은 사람들은요 하나님 있는 거 싫어해요. Nên là những người có tội thì không thích gặp Đức Chúa Trời à? 자, 이것만 보고 마치겠습니다. Chúng ta sẽ cùng xem này và kết thúc à? 같이 한번 읽어볼까요? Chúng ta cùng đọc ạ. 청년이여 trẻ 내 tuổi hãy vui 어린 mừng trong 때를 tuổi thiếu niên, 즐거워하며 hãy 내 vui hưởng 청년의 thời thanh 날을 xuân của con, 마음에 hãy đi theo 기뻐하여 đường lối lòng 마음이 mình muốn 원하는 và mắt mình 길과 ưa 내 thích, 눈이 nhưng 보는 phải biết 대로 rằng vì 조차 mọi việc ấy 행하라. Đức Chúa Trời sẽ đem con ra và 그러나 xét xử. 하나님이 모든 일로 인하여 너를 심판하실 줄 알라. 자, 성경에도 마음대로 살아라 얘기합니다. Kinh Thánh cũng có nói là cứ sống tùy ý đi. 그러나 꼭 기억해야 될 것. Tuy nhiên phải nhớ một điều ạ. 예, 그러나 Nhưng 우리의 모든 행동에는 선택과 행동에는요 책임이라는 게 따라와요. mọi lựa chọn và quyết định của chúng ta sẽ đều có cái kết quả, cái trách nhiệm đi theo ạ. 예, 그래서 우리가요 어떤 선택을 하든지 우리는 자유입니다. Cái việc chúng ta lựa chọn như thế nào là lựa chọn của chúng ta, tự do của chúng ta. 예, 그러나 Tuy 이번 nhiên 주에 tuần này ạ, 반드시 꼭 생각해 보셔요. chúng ta nhất định phải suy nghĩ xem 정말 하나님이 계시는가? thực sự là có Đức Chúa Trời tồn tại hay 그래서 không ạ? 리차드 돈키스의 말대로 하나님이 없다면 Nếu như không có Đức Chúa Trời giống như lời của Richard Dawkins có nói 그냥 즐기면 사면 thì 돼요. mình cứ sống vui vẻ tận hưởng là được ạ. 그러나 하나님이 계시다면요. Tuy nhiên nếu như có Đức Chúa Trời 심판이 있다라고 하는 확실한 증거입니다. thì có nghĩa rằng chắc chắn sẽ có sự phán xét ạ. 그럼 반드시 준비를 해야 돼요. Đó là điều mà nhất định mình cần phải chuẩn bị ạ. 이 성경에 답이 있습니다. Trong Kinh Thánh có đáp án ạ. 내일과 모레 Ngày mai và ngày kia
내일과 모레는요, 실제 우리 시대에 일어나는 일을 좀 말씀드릴 거예요. Thầy sẽ chia sẻ về những việc xảy ra trong thực tế thời đại của chúng ta. 그것도요, 얼마나 실감나게 우리 시대에 일어나는지 몰라요. Và chúng ta không biết được rằng là những điều đó nó xảy ra một cách chân thực như thế nào ạ. 꼭 이번 주 다 참석해 주시면 Rất mong là chúng 좋겠습니다. ta có thể tham gia hết tuần này ạ. 예, 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện kết thúc ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 하나님을 믿을 수 있는 많은 증거들을 저희들에게 주셔서 너무나 Chúng con cảm tạ 감사드립니다. ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con rất nhiều chứng cứ về sự tồn tại của Đức Chúa Trời. 우리가 충분히 듣고 또 확인하고 생각함으로 바른 판단을 내릴 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để cho chúng con có thể nghe đầy đủ và có thể đưa ra quyết định đầy đủ. 이번 주 꼭 시간을 내서 이 성경을 자세히 배울 수 있도록 도와주시기 Vậy 원합니다. xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho tuần này của chúng con có thể nghe hết và có thể đón nhận được kết quả tốt. 예수님 이름으로 Chúng con thành kính cầu nguyện 기도드렸습니다. nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.